như Quỳnh đã có được chiếc ghế của Teletron, giống như là có 6 người đang massage cho mình từ đầu tới chân. Teletron đặc biệt giới thiệu ghế massage 16.000 làm tại Nhật tốt nhất thế giới, 2 cánh tay mở đóng như cửa xe hơi, tặng nệm cứng chống đau lưng 100% Italy, hay chỉ 334 đồng một tháng, trả góp 4 năm không tiền lời. Xin mời ghé thăm các tiệm Teletron địa phương 877 892 6999. Mua sắm online, làm finance và nói chuyện tiếng Việt bất cứ lúc nào tại trang nhà teletronusa.com. Bạn có biết khi đôi chân được nghỉ ngơi thì đôi bàn tay vẫn phải làm việc miệt mài. Ghế vật lý trị liệu i9 của Ludraco có 4 rollers cuộn bàn tay cùng với nhiệt sưởi ấm, tuyệt vời cho những ai sử dụng tay nhiều như làm nail hay làm tóc. Ghế i9 với 2 cánh tay đẩy lùi phía sau ra vào rất dễ dàng và tiết kiệm không gian. Kỹ thuật massage cánh bướm bay tối tân và hiệu quả nhất hiện nay. Kéo cơ với kỹ thuật split L-track giảm nhức mỏi rất hiệu quả. Màn hình cảm ứng phẳng như iPhone hay iPad rất thông minh và dễ sử dụng. Ghế Top Medical Massage Ludraco là người bạn thân thiết trong mỗi gia đình Việt Nam. Your business background. Councilmember Nguyen, Councilmember Nguyen, I voted for you because we've had these conversations. I truly believed, and I still believe, that you have the community's best interest at heart all the time. You're always putting the community first. Councilmember Doe, I voted for you because I trusted you. I voted for you because I believe that you were the person that would always fight for the little guy, the champion of the underdog. And most importantly, you weren't a politician. So when we cast our ballots, we didn't think we were voting for council members that may put their political interest above the well-being of the residents in this city. We didn't think that we were going to be voting for people who would abstain, which is, let's admit, a no vote on really important critical votes. And we didn't think we were voting for people who would risk public safety for an endorsement. Most importantly, none of us thought we would be voting for people who would take away our right to vote on important issues that affect our daily lives. So I'm asking, please allow the qualified voters of this city for a chance to vote on this tax measure. Show us that we elected the right leaders. I still believe in local government, and I still cư believe dân in hôm nay được biết là rất là Thank you đông, very much. từ những người trong cộng đồng Việt cho tới những người không phải trong cộng đồng Việt. The next Vì speaker is có một Joe số Dominguez, cái followed by điều Tony quan trọng Lam. mà Hội đồng thành phố sẽ bàn thảo và bầu. Trên màn hình là mọi người đang xem qua cái nguồn phát từ thành phố Westminster. Hiện nay thì các cư dân của thành phố ở gốc Việt, không phải là gốc Việt nhưng gốc Mỹ, gốc Da Trắng đó, thì họ đang rất quan tâm phát biểu về một cái vấn đề liên quan tới thuế. Một cách đơn giản về một cái background của cái thuế để mọi người hiểu đó, rằng là I'm just going to talk to that camera up there, because I don't know if you're going to listen, but I know the people behind me are going to listen, and the people on Zoom are going to listen. I was born here just a few years after this city was incorporated. When I was old enough to buy my first home, I made the investment here. That investment still stands today. My husband and I thought that we were going to bà đang kể retire câu chuyện của bà in this ở city. thành phố này.
We will not be retiring based on the fact that we now have a council that won't give us the right to vote. We're going to lose our largest Chúng tôi investment đã because what sống we'll cả end đời up ở đây with mà bây is giờ a chúng tôi blighted cũng không city. thể nào And mà I've seen blighted cities. về and I don't hưu want to được be nếu mà that chúng tôi blighted không có một city. cái hội đồng thành phố mà không có It's personal để cho chúng because tôi cái today quyền in để this bầu. room, I can tell you that my very first meeting was with Margie Rice and the chief of police Cook. Bà đang kể And lại I cái câu think chuyện I của could bà name đã at least 3 people that từng might have bàn been bạc around với when lại Cook was bà here. cựu thị I trưởng, believe Upstill đúng is là in the cố thị room. I trưởng believe và cựu Weber is cảnh in the sát. room. His Đại father khái was cái câu probably chuyện here về when thuế Cook đó was here. là Now Hayes. McCormick, I'm not sure if you're old enough, so I'm thành just phố going to leave that Westminster one out. trong nhiều năm trước đã And thông qua một Vicky cái luật is là in- thu thuế Someone had to tell the gọi là truth. thuế buôn It's all bán, right. sales tax, And then thuế buôn Vicky bán ở from trong Code thành phố Enforcement. These are tăng all dường như là names tăng that when I pick 1% up the phone, để mà I thành get phố có thể action. So tạo I được live cái con right across số the street here, lợi and we nhuận have problems cho with thành the phố. skateboard park. We have Ngân problems sách with graffiti. thêm khoảng We've had 17 triệu một shootings. năm. I've had drug Giờ đây houses. thì dường như là sau 5 năm meth hay là như thế nào houses, đó thì cái and luật đó even theo cái sadly the other night I khoảng guess thời I'm gonna gian make the đó police water. Chief, I'm sorry. đã bầu đó 1:45 in the morning, rằng we là had sau a 5 noise năm sẽ complaint. phải And xem you know, lại. his Thì giờ đây officers nó đã showed hết up giờ on the hết third thời call hiệu and nó phải finally xem got lại them to shut it down. I had to go to work the là next day. It was sẽ it was a Monday có night. tiếp tục But I can giữ call these people by name cái and I can know 1% what's thuế đó happening thêm and hay I can không, get a hay là rút nó đi. response. And right Nếu now what's để going to thì happen is I'm dân going to chúng sẽ lose tiếp all tục that. So đóng we're going to cut để our mà police force down to what by 33%. không phải là dân chúng mà tất cả những người 33% nào of the mua current bán gì ở thành phố staffing. We've been Westminster sẽ được through đóng cái this. phần đó, I fought for cùng this. đóng So phần đó. tonight what I Còn nếu expect from mà you. I không giữ expect to nữa hear thì that you're không going đóng, to nhưng put mà nếu như the vậy thì tax ngân sách measure của on the thành phố ballot. I sẽ hear that there's going to be no sunset on bị it. hụt khoảng 17 Because if you 17 don't, triệu. that 1.5% that's up for grabs, if you don't put Giờ it đây there, thì you các know cư darn dân well that some nãy giờ lên phát California biểu đó, agency is họ going to đòi pick that hỏi up and là we're hội not đồng going to thành get phố local control. So if you cho don't phép người understand dân citizens, there's always 2% out tức là in the blue bỏ yonder ra that một the state bỏ ra can một pick cái nghị up on quyết out để of người our dân tax money. gọi là có quyền quyết định là They've họ already có đồng ý taken 0.5% of it. So tiếp there's tục only cái 1.5 thuê left. If cái they khoản allow this tax thuế đó measure to thêm hay không. sunset, any California agency can now pick it up Họ and muốn take được it. And believe me, quyết that định will cái vấn leave đề us đó. no local control. Còn có vẻ như là trong hội đồng thành I phố don't sẽ không understand có why đủ you've cái even số bothered to phiếu put để your cho names phép cái on the điều đó. ballot to run Có for nghĩa là mayor không for a muốn city đưa cái điều that's đó ra bankrupt. That makes để mà absolutely no bầu lại. sense. Có nghĩa là I gì? don't Có nghĩa understand là why you have cái measures thuế đó for sẽ monuments ngưng, không thu nữa that we would be khi responsible hết for hạn. at least $7,000 Mà a khi year không in thu upkeep nữa, and maintenance that we've khi hết heard. hạn đó, thì You're là not nó going to sẽ have thiếu hụt 17 triệu $7,000. mỗi You năm. can't even Và như afford vậy your thành phố police sẽ department. đối diện Who do you với cái think's vấn đề going to phá clean sản. that up? Đó là cái câu chuyện. Và những người cư dân lên phát biểu thì rất mong muốn là được người dân được có quyền quyết định là có nên tiếp tục cái thuế đó hay không. To find the guidance and the wisdom to serve the people of Westminster. I really appreciate that you added that. Silently, I added to that prayer, saying that I wish that you would have the guidance and the wisdom to allow democracy, for which you were voted for, put into office for by these people. And that is my prayer that I had to add myself. And I don't want to be here again. So I'm going to close tonight understanding that my prayer will be answered and that I will have a city that exists for my husband and I to retire in a home that we will Bà not be có forced nói to rằng sell là due to bà blight đã cầu and no nguyện police rất là force. nhiều để Thank you. mà gọi là các dân cử này thỏa mãn cái điều là để cho dân chúng được quyền cái quyền gọi là quyết định là có nên tiếp tục tăng thuế như vậy hay không. Tony Lamb. Thank you. Chelsea Farm. Hôm nay thì ngoài cái vấn đề thuế thì cũng rất nhiều người gốc Việt, người Mỹ gốc Việt sẽ tới để phát biểu về cái vấn đề là muốn đưa cái tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị đã được xây dựng xong đó vào trong cái công viên, mà người Mỹ thì rất là phản đối cái chuyện đó. Và cô này sẽ nói bằng tiếng Việt. Tôi tên là Chelsea Phạm. Thank you. Tôi tên là Chelsea Phạm. Hơn 10 năm cư dân ở thành phố Westminster. Tôi thấy thành phố có rất nhiều cải tiến, nhiều hoạt động cho tất cả mọi người ở mọi lứa tuổi. Đặc biệt Can I just là interrupt you really quickly? đấu tranh với tội phạm. No, after that, I will read in my English. Yeah, but you will get you have double the time if the translator does that. No, my speech only 3 minutes. Okay, all right, then go ahead. Okay. Đặc biệt là đấu tranh với tội phạm, bảo vệ an ninh hữu hiệu của cảnh sát ở thành phố Westminster. Tất cả là nhờ vào dự luật SS. Nay dự luật này sắp hết hạn. Tôi muốn duy trì cái dự luật này
Tôi thỉnh cầu các ông bà ghi dự luật SS này vào trong cái phiếu bầu của tháng 11. Các ông bà là người tôi tin cậy, là người tôi đã bầu và sắp bầu để ra đại diện cho tôi. Sau đó xin lắng nghe lời nguyện vọng của tôi. Hi, my name is Chelsea Pham. I have lived in city of Westminster more than 10 years. I acknowledge that city has a lot to improve activity, fund project, especially for the police. Bà vừa nói bằng tiếng Việt rồi, bây giờ nói bằng tiếng Anh. Đại khái cũng cùng cái thông điệp với lại các vị người Mỹ vừa rồi, người Mỹ gốc da trắng vừa rồi, là cũng như là mong muốn được bầu để mà tiếp tục cái bỏ phiếu để mà tiếp tục cái số thuế đó. Chứ không phải lúc nào mình cũng nghĩ là người dân không muốn thuế đâu. Có những lúc người dân muốn thuế, muốn có thuế để mà người ta có thể được cải thiện cái đời sống của thành phố, có đời sống của người dân trong thành phố. Đó là lý do mà không phải lúc nào thuế cũng là cái điều mà người dân phản đối. The next speakers are Mike Wells, Roland Perez, Jared Kent, Biosisoc, Mike Wells. Okay, Chris Don. Những người muốn phát biểu đó thì ghi tên trước rồi họ sẽ đọc. Ngoài những người phát biểu ngay tại đây thì cũng sẽ có những người phát biểu qua Zoom nếu mà không muốn tới. Một người gốc da trắng thì có lẽ sẽ nói thêm về cái vấn đề thuế. We voted for you. We voted for you to make the choice for us. Your job is just two things. Các vị không, để tôi dịch một chút xíu. Các vị không có tin chúng tôi làm gì tin cho quý vị. Quý vị được chúng tôi bầu ra là để làm cho điều cho chúng tôi, chứ không phải là. Và bây giờ các vị không cho chúng tôi lên tiếng nói à? I served in the military. I did 5 years in the Marine Corps to defend this country, and you're not going to give me my voice. Tôi đã đi ra để chiến đấu 5 năm rồi, mà bây giờ tôi quay trở lại đây rồi quý vị thì không cho tôi lên tiếng nói à? Phải để cho chúng tôi lên tiếng nói. Tiếng nói ở đây cái vị này muốn nói đó là được quyền vào để mà bỏ phiếu cho cái việc mà tiếp tục giữ cái con số thuế tăng hay không. Các vị phải biết rằng là quý vị phục vụ cho chúng tôi chứ không phải chúng tôi đi phục vụ cho quý vị đâu. That's what we do. I work in public service as well. Not in the city, but mọi người có nghe rõ cái tiếng dịch hay không? I do my job because I swore an oath. Và có cần cái tiếng dịch không? Nếu không thì để mọi người tự nghe. But you're now violating that oath. Nghe rõ thì cho biết. Và cần dịch thì cho biết. You don't trust us. So remember that when we actually vote next time, because we're not going to vote for you. We're going to put somebody else in. If that has to be me, then that has to be me. But I'm not going to vote for you anymore. Do your job and put it on the ballot. Nếu mà quý vị không có phục vụ đúng cho chúng tôi sẽ không bầu cho quý vị nữa. Some political hearing or political backing to go further up the chain, you're placing yourself above us. Why would you push yourself above us when we voted for you? Tại sao quý vị coi như là được quyền đặt quý vị trên chúng tôi khi mà chúng tôi chính là cái người mà là bầu cho quý vị? Một vị khác nữa. Or, excuse me, Mayor, member of the council. Cảm ơn bạn Minh Khoa đã đồng ý với cái lời dịch tiếp. Tất nhiên là tôi sẽ không dịch tốt như là anh Andrew Lê hay là anh Huỳnh Tuấn Kiệt là người thông dịch viên có bằng. Anh Huỳnh Tuấn Kiệt hình như là đang ở trong cái phòng này đó, được thuê để mà dịch những cái lời của người nào phát biểu tiếng Việt thì sẽ dịch ra tiếng Anh cho mọi người. Hôm nay là rất là đông đó, mọi người có thể nhìn thấy cái cảnh đằng sau đông chật luôn. We could see some major changes in how I personally do my job as the homeless liaison officer. Moreover, it would impact the team that I work closely with to help facilitate the city's needs as it pertains to một lần nữa vị này cũng là nói về cái sự cần thiết là cái việc mà để cho người dân quyết định cái việc mà cần tiếp tục giữ cái thuế tăng 1% để mà có ngân sách. Within the city boundaries, due to the increasing number of homeless,
Since 2014, the city recognized that Và người something này needed to be done. đưa ra một With cái the vấn đề additional cần giải tax quyết, đó là revenue, vấn the đề city vô was gia able to cư, create a homeless. program that addresses homelessness and blight. The Homeless Liaison Officer program has existed for over 4 years at WPD and went from one part-time employee, one part-time HLO to 2 full-time HLOs with a part-time community service officer. While the city and WPD grew the HLO program to where it is today, they also recognize the importance of blight within the city limits. At the same time the HLO program was created, the city also created the Community Preservation Unit. Since the Community Preservation Unit was established, they've been worked with me hand in hand, cleaning up homeless encampments and reducing the amount of shopping carts left throughout the Anh city. đang kể về một cái đội Just in the làm last việc year alone, với cái CPU has helped me conduct số lượng 76 là bắt đầu homeless từ một outreach người, bây giờ events. đây có 2 người, cộng thêm một nữ người They've mà helped part-time collect nữa, over đang làm việc 410 rất là shopping tốt về carts, cái vấn đề giải and quyết they've những cái vấn cleaned đề up liên quan tới homeless. approximately 56,000 tons of trash from transient camps and other discarded items throughout the city. If the tax measure is unable to go to the vote of the people, and the council and citizens are in danger of losing the things that they've been accustomed to seeing in the past 4 years. A growing HLO team, the white community preservation trucks. Without these valuable services, we could see a major increase in homeless encampments that are not being addressed by the non-existent HLO program and the non-existent CPU team. Bạn Hương LN nói rằng là nghị viên ngồi kiên nhẫn đấy, đúng rồi đó. Các nghị viên cũng như thị trưởng sẽ ngồi đó mà lắng nghe. Và cuộc họp của họ sẽ kéo tới 12 giờ khuya, tức là 4 tiếng nữa. Hồi xưa thì có thể kéo dài qua nửa đêm thôi, nhưng mà bây giờ là họ đã làm cái luật là họp tới nửa đêm mà thôi. Thank you very much for your time. Nói tóm lại là chúng ta thấy là các vị lên phát biểu sẽ cùng một cái thông điệp về vấn đề liên quan tới thuế, tức là muốn thành phố cho phép người dân tiếp tục bầu để mà tiếp tục giữ cái thuế đó. Good evening. My name is Jared Kent. I'm a sergeant here at Westminster để mà Police giữ Department, được cái ngân sách 17 triệu trong năm, nếu không thành phố sẽ bị phá sản. Let me be very clear. I love this city. Để cho tôi nói rõ với quý vị, tôi rất là yêu cái thành phố này. Tôi lớn lên cái thành phố này. Played basketball at Blessed Sacrament. Tôi chơi gọi là basketball cũng ở đây luôn. Worked at my uncle's mechanic shop. Eventually becoming a police officer here. Tôi cũng đi làm ở đây và chúng tôi làm cảnh sát ở đây luôn. My family and I are still part of this community. Và tôi cũng như gia đình tôi là cả là một phần của cái past cộng đồng 14 này. years as a police officer and a community member, I have witnessed trends mostly caused by the state's legislative actions. These trends include an uptick in crime, violence, homelessness, a reduction in Westminster police personnel, and a massive increase in public expectations of law enforcement. Chúng tôi đã nhìn thấy rất là nhiều những cái thay đổi, include police officers acting as social workers, as caretakers of the homeless, người cộng đồng thì đối với the implementation of social experiments, and removal of tools and techniques simply based on their perception rather than their effectiveness. All of this and more, while calls for help from the community grow each and every year. Our department consists of hardworking, family-oriented people, mothers, fathers, sons, daughters. I myself am the sole provider for a family of 5. Tôi là một người phải cung cấp nguồn sống cho cả một gia đình 5 người. The opportunity to be where I am today. There's another WPD employee who works 2 other part-time jobs just to support her family. Còn có một cái người khác cũng làm trong sở cảnh sát, phải làm hai công việc bán thời gian để có thể giúp cho gia đình. Support this community in a law enforcement capacity is being affected by this tax measure. Shortages in staffing, a significant wage gap placing many of the city's personnel at pay rates well below the county median. Cái luật thuế này. All this is leading to incredible difficulty for the people to support their families and the community, and creates financial uncertainty. People's safety and livelihoods are literally at stake. By not extending this tax measure,
placing it on the ballot, you're effectively defunding the police department. Nếu mà không đưa Therefore, it is vital we cái extend luật this về tax thuế này measure để mà cho mọi người to bầu đó include adding vào that cái lần này extra đó, thì quý vị sẽ 0.5%. làm cho coi như là We as giảm a ngân sách police của thành phố, and giảm city ngân sách đối với cảnh work sát. tirelessly to support this community. And as a result, we know the community supports us as well. Tôi biết rằng là cộng đồng Behind sẽ me ủng hộ cho is a chúng tôi. shrine. It says, dedicated to freedom, right? Freedom Shrine. Please do not deny your residents the freedom to vote for Đừng themselves có từ chối cái if they quyền want to tự do extend của this những người tax dân measure. được bầu I cho humbly cái ask you luật to thuế vote này. yes tonight. Quý vị To hãy place this bầu measure yes on the cho ngày ballot hôm nay đi, and tối nay let the đi. people decide for themselves. Thank you. Một số các nghị viên đó không có muốn không muốn để cái quyền này cho người dân bầu, tại vì họ ngại rằng là họ sẽ tiếp tay cho cái chuyện gọi là tăng thuế, mà cái đó thì rất là ảnh hưởng đến cái sinh mạng chính trị của họ, cho nên là họ muốn là không có tăng thuế. Nhưng mà cái vấn đề là ở chỗ là nếu không tăng thuế thì thành phố Westminster sẽ đang nằm trong cái nguy cơ sẽ bị phá sản. I am here tonight on behalf of the almost 200 members in which I serve. Many of the members and their families are here in attendance. Đây cũng là một người sẽ ủng hộ cái luật đó, cái vấn đề đó mà thôi. Due to the fact that this line of work requires round-the-clock coverage to keep the citizens of Westminster safe. I am here tonight to express concern over the looming expiration of the tax measure. I request this council vote to place this topic on the ballot for the residents Tôi to be cũng heard. yêu cầu là cái The hội đồng thành residents should phố be này allowed to make this decision sẽ bỏ phiếu tối hôm as nay it is để their mà safety that is on the line. cho cái luật đó đưa vào cái Members thuật of our phiếu cho police người dân department tự bầu. work tirelessly to ensure the safety of the community which we police. We do more with less on an ongoing basis. We will continue to do so with pride and integrity. However, it is concerning how many police officers and professional staff we have lost over the past several years to other more stable environments. Vị The này là top một concern of each member nhân viên leaving bên was cảnh the sát. lack of stability due to the expiring tax measure. Westminster Police Department and other city departments are all understaffed. The city as a whole Thành cannot phố afford to lose any more Westminster đang thiếu experienced hụt cảnh sát professionals. The cost of recruiting, hiring, training, and mandates associated và with cũng thiếu ngân shortages sách để mà over the có last thể few gọi years has been hundreds of là thousands of dollars. tuyển thêm người. Our community and employees who serve the city deserve better. Losing experienced staff directly affects the safety of our city. Mất đi những người Please do mà the có right kinh thing nghiệm and place the trong needed tax measure on the sở cảnh ballot sát là sẽ without ảnh hưởng further rất là nhiều. delays or reservations. We cannot afford to allow another quarter to go by, which would lose us millions of dollars. I have met with, spoke with, and worked with all of you on a personal level at some point. I know that all of you want what was best for the city and our community. I pray that you do not let personal or political agendas interfere Tôi with biết rằng making quý the vị right quan tâm decision tới and thành phố, properly quý vị funding the đừng để much needed cho city những cái resources for our community. mưu cầu chính trị của quý vị I urge you to move ảnh hưởng. forward with the continuance of our tax measure for the safety and well-being of our community Tôi and yêu staff. cầu quý vị Thank hãy you. bầu đồng ý với lại cái việc mà đưa cho cái dự luật này vào để mà có thể giữ lại thêm ngân sách. Kriston, Buddy Brown, and Ellen Iwashida. Họ kêu một lượt mấy người luôn thì mấy người đó tới sẵn sàng đứng đợi để mà trả lời. Có lẽ những người này thì là những người mà gọi là đăng ký trước đó. Còn cái loạt là những người mà sẽ nói về vấn đề tái chiếm của thành Quảng Trị sẽ representing the POA. As you have heard, the city of Westminster operates on funds received from the 1 cent sales tax. That sales tax ends on January 1st, 2023. We are asking the city council to please let the voters decide whether the essential sales tax should continue. The city will not only be able to operate này nói về minimally if the cái tax dự is luật not passed. thuế đó sẽ Essential services will be bị hết drastically hạn cut, vào ngày 1 including tháng police, ngày 3 tháng 1 fire, năm and other 2023 city và anh cũng services. kêu gọi hội đồng thành This would phố include hãy layoffs cùng of nhau 1/3 of our city bầu staff. đồng ý The để city of cho đưa Westminster has some of the lowest taxes in Orange cái County, việc mà gia which hạn is not là sustainable to lên cái effectively run city government. Most other tuần phiếu Orange cho County người dân cities, họ quyết định. including our neighboring cities, have tax measures in place to help them run city government and maintain public safety. Anh nói rằng là Officers are những thành phố afraid of bên the cạnh city's cũng có những cái điều financial đó để giúp instability cho and họ lack of có decision thể nào mà making có thể by mà the gọi city là council vận to hành thành address phố this major tốt đẹp. issue. In a time of growing crime and a shortage or availability of police officers, we have many testing with outside agencies.
If you do not Trong vote cái thời to điểm mà extend the gọi là tax measure, we thời will be looking at a mass tội ác exit gia from tăng our mà officers and other mà employees. nhân viên thành phố, Please do not cảnh let sát the thành phố đi elimination giảm thì or rất là lapse cần of cái this chuyện này. tax measure affect your safety and all other city services. A no or abstaining vote would show your community and city employees that they do not matter to you and you are Nếu mà risking quý their vị bầu safety. no ngày hôm nay An thì sẽ cho abstention is người a dân no cũng như là vote nhân and viên is thành phố thấy absolutely unacceptable. rằng là quý vị We không có quan need to tâm. put an end to the looming stress and safety risks to our community that this expiring tax measure has created to so many city employees and citizens. If you are truly about making Westminster a safe city, we need you to pull together and pass this ballot measure with the 5-0 yes vote. Quý vị hãy bầu gọi là 5 phiếu luôn để cho cái vấn đề này nó được thông qua. Mà ở với làm việc trong thành phố Westminster đi bầu cho cái vụ tax này. Thank you. Vị này nói sao không nghe gì hết. Cái máy của Good audio evening, của thành phố. Mayor, Vice Mayor, and City Council Hôm nay có lúc members được, lúc and không. citizens of the City of Westminster. My name is Buddy Brown. I am a director Bạn for the Hương Orange County NLN Professional nói là cho bao Firefighters nhiêu một Association, phút mỗi một and I'm người here phát to biểu. represent over Thì là được 5 1,100 phút mỗi người phát biểu. firefighters that serve this Dù là tiếng county Việt hay là and tiếng this Anh city hay of là cả hai thứ tiếng Westminster. cũng đều 5 phút trở lại. I have roots here too. My wife was born here. She was raised here. She graduated from high school here and she continues to work. Nhưng mà những người nào mà nói bằng tiếng Việt mà phải cần có người khác thông here dịch to support and thì implore cái you phần mà to thông put dịch this sẽ không bấm measure giờ. on the Mà ballot. cái phần nói tiếng Việt mới bấm giờ, You cho guys nên were có thể nó kéo elected dài ra by the thành 80-90 phút cũng có luôn. 90,000+ people Nhưng mà that cái live in phát this biểu city. riêng của họ chỉ là You trusted them 5 when phút they thôi. elected you to office. And it astonishes me that you're considering not trusting them to decide on whether or not they want this tax measure and whether or not they want their services cut. Quý vị You thật là guys kỳ have lạ, a quý vị budget, không tin tưởng vào người dân của chúng a tôi backup là họ budget có thể plan quyết định called được the rằng là Doomsday có budget. nên giữ thuế tăng như vậy hay That's không what it's và có nên referred cắt to. It's your cắt plan giảm if this cái measure quyền doesn't lợi của họ hay pass, không. where you're going to cut a third of police services. Quý You're vị có talking muốn cắt about closing a 1/3 fire cái số station. lượng cảnh What sát hay fire không? station are you going to close? Which citizens are going to be okay losing a fire station near their house, near their Có cái children's người school? dân nào mà đồng ý rằng là That's không deplorable. còn những cái trạm gọi là cứu hỏa You kế have a bên nhà họ duty nữa. to allow your citizens to speak. Hãy You để got cho the người dân All-America lên City tiếng. Award in 1996. One of the metrics used to get that award, you're the only one on the West Coast to get it. It was excellence in your police service and the service that their gang units provided in this city in reducing gang violence. So please, you have an opportunity to do the right thing. The 90,000+ people of this city have a right to be heard, and you have no right to take their voice from them. Thank you. Đây cũng là một cảnh sát ở thành phố Westminster. Hình như là cái tiếng với lại cái hình của các vị này không có đồng nhất với nhau thì phải. Good evening, Mayor Ta, Vice Mayor Monzo, council members, city staff, and community members. Many of you have seen me up here in the past, speaking on various different issues. Đây là một thành viên của cảnh sát, representing vẫn the thấy voice. anh ấy trong mấy cái I spent almost của half my cộng đồng, life, cũng như là nearly có khi anh ấy 25 là years, chính là cái in a người cảnh career I sát adore, đứng canh ở trong mấy serving cái the khu như thế này citizens nè. of this city and trying to have a positive Bản thân impact họ on the cũng lives bước ra để mà of its vận động cho citizens. cái I've dự luật giữ dedicated lại myself cái to keeping this community thuế safe and improving their quality số of thuế life. cho thành phố. In my career, I have been through good times and bad, and have nothing but gratitude for the opportunities this city has afforded me. An opportunity to serve and a means with which to provide for my family. Like many of my fellow coworkers here tonight, I am concerned. Concerned about our Giống như là ability rất to nhiều provide đồng nghiệp critical của tôi public có mặt safety ngày hôm nay ở đây, services chúng tôi rất to là the quan tâm. Westminster community. A community I love and care deeply about. Đây là một cái cộng đồng mà tôi The yêu và extension rất of là quan Measure tâm. SS is absolutely essential to the fiscal health of this city and its continued ability to offer these critical services to its citizens.
Without its funding, public Có safety nghĩa là will cảnh be sát muốn quyền lợi irrevocably cho họ impacted. để được có thêm đủ ngân sách I, hoạt động, họ like my cũng vẫn phải coworkers ra represented here bản thân họ tonight, bước ra để mà vận want động. to Nhưng mà serve, thực ra nó cũng đúng want cái to cách là provide họ safety, khi mà họ ra ngay đây ngày hôm nay want họ to không có provide mặc cái peace đồng of phục cảnh mind to the sát để mà ra community đứng nói như vậy. so that they Họ may mặc cái sleep đồ well khác at đi. night, confident that we will always be there in their Mặc time dù of ai need. cũng biết các anh này là cảnh sát Holding that tốt. line so they and their families can live and grow in safety. Hãy giữ Measure cái nơi này SS is như là một more cái than a nơi mà ballot gia đình measure. có thể It is a commitment. phát triển và vui chơi. A commitment to the community, a commitment to service. It represents the lives and well-beings of every citizen and every employee. I am nearing the end of my career, and I selfishly want those who will follow me, the next generation of public Tôi servants, sắp sửa hết to enjoy cái the satisfaction of a long and sự nghiệp cảnh impactful sát của tôi career. rồi, nhưng mà tôi cũng phải muốn lo cho I những want them cái to tương lai. be able to have a career filled with purpose and meaning, knowing they have made a positive difference in the lives of the community we have dedicated our lives to serving. Đúng là cái A career I've been blessed and âm privileged to thanh với hình ảnh nó experience. không có match, nó không đi đúng. Without an extension measure SS, this future is in jeopardy. It truly saddens me to know our city is headed for a possible bankruptcy. It confuses me that a monument that will add extra expense to the city is more important than our police department if the sales tax measure sunsets on 12/31. The past several city council meetings have focused a majority of time on the placement of a monument, which is absolutely ridiculous when we have a much bigger problem. Cũng những You were cái elected by lý the lẽ tương people tự như to vậy thôi, mỗi người kể ra một cái represent hoàn all the cảnh, nói ra residents một of cái góc độ, nhưng Westminster, mà not just a nói tóm lại tất selection, cả mọi người đều a select population. yêu cầu hội đồng thành phố From my understanding, there's a very good solution to the đồng ý, placement of the monument, bầu the đồng ý Westminster để Mortuary, cho that would cái enable vấn the đề city to tiếp deflect tục any cái costs associated cái with phần its thuế maintenance and đó liability. để cho người dân quyết định And you are allowing this population to dictate rằng another để nó tiếp tục hay location không, that creates mà chắc chắn là người exposure dân họ to nghĩ the rằng là city sẽ that tiếp we tục. can't afford. This matter should be the least of your Vì worries nếu mà không có cái khoản thuế as you đó have thì a thành solid phố solution. Westminster sẽ mất đi That 17 triệu being đô said, mỗi năm your và focus sẽ should đi be on the vào cái con strategic đường phá plan sản. goal presented by the Financial Department on March 14th, wherein the number one goal was to achieve financial stability by renewing Measure SS. As we all know, the world has become a hard place to live, and our police department is essential in keeping our city safe. As I have said before, the past 2 years, we have seen a rise in crime and homelessness. In my neighborhood alone, we have had 2 slap houses raided, stolen catalytic converters, car break-ins, hit and runs, a stabbing, which resulted in a murder at the 76 station. That's just to name a few. The police department is more important than ever. This is not the time to cut their budget and staff. Cái sở I cảnh sát implore you giờ to đây quan reinstate trọng the hơn tax bao giờ measure hết. on the ballot Đây không phải là and lúc let mà cắt the giảm people cái ngân vote. sách của họ. Please don't allow this measure to sunset without the opportunity for the people to have their say. Thank you. Sorry. My name is Pam. Thank you. My name is Pam Gremling, resident of Westminster for 42 years. Knowing the dilemma the city is in and the tough decisions you have to make in regards to the tax measure and the fate of this beloved city, I'm just concerned why a monument is more important to you than the crisis of our city. The past several meetings have been about this monument as our city inches its way into bankruptcy. The solution is simple. We, the people, request the council to reinstate the tax measure on the ballot so we, the people, can decide the fate of our city. Once the ballot is in place, you can vote however you please. You can hold a press conference showing you marking no on the ballot. That's your choice, but let the people have a choice as well. One of my favorite scriptures is Matthew 6:21. For where your treasure is, there your heart will be also. Before you give someone your heart, you must determine the condition of theirs. To determine the condition of a person's heart, you must locate their values
and passions? Where is your heart? Do you store up treasures of fame, popularity, climbing the political or corporate ladder? Or do you have a servant's heart filled with compassion, honesty, morals? Something to think about. Thank you. Victoria, followed by Roger Mindrum and Hillary Wong. I am talk English not good. Good evening. My English is not good, so. Yeah. I want tôi muốn gửi cái thư đến cho thị trưởng chí tạ và hội đồng thành phố Westminster. Cái thư này thì xin photo lại năm cái để mà đưa, và tôi I đã have có a letter for Yeah. Mayor Tar and the other member of the city council. Yeah. So please make 5 photocopy of this for each of them. Thank you so much, và tôi đã có thêm 5 cái nữa để gửi riêng. Oh, thank you so Yeah. much, and I have Khác, 5 yeah. more Thank to, you. to Yeah, give it to yeah. you Thank you. separately. Và tôi trước hội đồng thành phố Westminster, và nhất là tôi muốn nói đến thị trưởng chí tạ. Sắp tới đây sẽ là một người dân biểu của California mà đại diện cho đảng Cộng hòa, vì đất nước Mỹ này hiện nay chúng tôi cần cứu lấy nước Mỹ. So in front of the city council and especially Mayor Tar, who is going to be America first. An assemblyman. Nói tiếp đi. Tôi muốn là tất cả những người dân Mỹ yêu nước, mà dù là đảng Cộng hòa hay dân chủ, đều vote cho thị trưởng chí tạ. I want all of the people, whether they are Democrat or Republican, to vote for Mayor Tita. Để cứu lấy nước Mỹ này và cứu lấy thành phố Westminster khi thị trưởng còn đang làm thị trưởng. So that he could save the city, he could save America, while he is still the mayor of the city of Westminster. Và tôi xin góp ý là thị trưởng phải dũng cảm lên, đừng có hiền thành ra hèn. Mà nếu mà mình hiền mà ra hèn á, thì tự nhiên mình trở thành ra đồng lõa với tội ác. And I would want to ask the mayor to be courageous. Don't be a coward, because when you're a coward, you. Và đồng lõa với tội ác, phá hoại nước Mỹ này. Và tôi có cái ý kiến là xin được qua cái hội đồng, xin được kính tri ân nghị viên cảnh sát tài đỗ, kế tiếp là nghị viên Menzo Carlos và phó thị trưởng, cựu phó thị trưởng và nghị viên Kim Hồ đã dũng cảm góp ý với những sai trái của đồng Việt để mà chúng ta bảo vệ lấy cái thành phố Westminster này. And I would like to thank our city council member Taido, former Vice Mayor Kimberly Ho, Carlos, and Vice Mayor Manzo for your willingness to criticize your fellow council member when they are wrong, so that the city could be safe. Trước đây và tại đây tôi xin được tri ân quý cựu chiến binh Mỹ đã luôn luôn cùng với lại tất cả người dân. Please make your comments to the council this way. I would like to thank the former American service member. I would like to thank you for trying to save the city. Xin cô Hải, khi cô phát biểu đó, cô phát biểu cho hội đồng nghị viên thành phố, chứ không phải là phát biểu cho những người ở đây. Nghe, dạ, xin lỗi. Sorry about that. Sorry. Và tôi xin thị trưởng xem xét lại cái tội ác mà khi tôi đi vote thì tôi đem tôi mặc đồ như vậy, mà tôi bị cái ban bầu cử của cái đảng Dân Chủ tội đồ phản quốc tại Westminster này bắt tôi phải lột hết quần áo ra và không cho tôi vote và cướp đi cái quyền làm người của tôi, mà chính là cảnh sát nghị viên tài đỗ đã kịp thời một lần thôi, cái lần mà luật sư Bùi Kim Thành đang phát biểu đó, thì có lẽ và là cái kế tiếp nữa là cái cầu kỳ bầu cử mới vừa khó cho là nghị viên luật sư Huỳnh Tuấn Kiệt, cả anh thông dịch viên Huỳnh Tuấn Kiệt ghi xối xả mà không biết có dịch kịp hay không. Đã kịp thời tới để ngăn chặn cái tội ác, mà bắt tôi phải cởi hết quần áo kiểu như vậy nè. Mà đã là cái nghề của Please, audience, thì anh ấy phải let là her speak. It's dịch your không time to chừa một speak. chữ We're nào getting một lots cách of chính xác. conversation out there. I would like to thank City Council member Taido for coming to my rescue in time, because I was trying to vote and I was dressing like this, and they tried to strip me, and they would not allow me to dress like this and to vote.
Anh And Huỳnh again, Tuấn I, Kiệt you know, đang dịch rất là would sát like to với những thank gì mà bà Bùi Cẩm Thành phát the biểu. police for coming to my rescue as well. Một khán giả tên là Trần Thành I would nói là like tâm also to thần hoang thank tưởng our từ Việt Nam sang cứu nước Mỹ bó former tay với đám mayor, hài này. former vice mayor, Và cái mặt cười. Kimberly Ho for Tuy coming nhiên to là my rescue đối in với time. lại một cái thành phố to khi mở prevent ra all cái diễn this đàn như crime from vậy thì happening. dù Và cái là tội ác nữa là người đó ở đâu hay là có thị tình trưởng trạng tâm phải thần thế quan nào, tâm là nếu mà mới đã vừa tới rồi ghi danh thì là có quyền giám sát phải viên NG Đỗ và được phát biểu một cách công bằng, sòng phẳng. đã tự nhiên lợi dụng cái quyền để mà tự nhiên cái họp báo một cách bất thình lình giống như là FBI mà xông vô Mar-a-Lago á, để mà coi như là bố ráp cụ mà hiện nay đang là tổng thống 45 and 47 Donald Trump á. Tự nhiên cái họp báo xong được cái đề cử một cái người nào làm cố vấn gì đó, mà trong cái nhiệm vụ đó là nhiệm vụ cảnh sát, mà tự nhiên bây giờ lấy tiền thuế của chúng tôi mà đi trả tiền lương cho những người đó chúng tôi không chấp nhận, phải lấy tiền túi của anh Di Đỗ và cái người mà luật sư gì Trần Thái Văn gì đó, mà nếu mà muốn giúp đỡ gì về an ninh gì đó miễn phí thì rất là ok, rất là tán thành và rất là tri ân. Còn nếu mà lấy tiền thuế của người dân Mỹ để mà đi trả lương cho những cái việc mà không đáng cần thiết phải xảy ra thì không nên. Hãy tiết kiệm tiền thuế của dân. I would like to thank you for preventing crime from happening, such as in the case of the FBI or trying to coming into Mar-a-Lago and violating the right of President number 45 and 47, and also I want to talk about Andrew Doe for calling a special or urgent meeting using taxpayers' money. I don't know where the taxpayers' money was, who that taxpayers' money was paying, or are they paying that attorney Van Tran? Và cuối cùng là tôi chỉ muốn nói rằng xin rất là tự hào nếu tôi được vote cho mà chúng tôi những người yêu nước ngay tại Westminster này có được một thị trưởng như là cảnh sát nghị viên Tài Đỗ, là người mà coi như là vừa làm cảnh sát mà lại vừa là coi như có kinh nghiệm và cũng như là dám là coi như dũng cảm để góp ý để mà coi như cùng nhau chúng ta tiết kiệm, giống như là mà cụ phó thị trưởng kêu là chúng ta tiết kiệm từng sen một tiền thuế của người dân để chúng ta bảo vệ những người này để trả lương cảnh sát chứ không phải là để trả lương cho những gì mà về phe đảng không có được. And I would be so proud to vote for City Council member Taido to be the mayor because he's courageous. He's trying to save the city's money, and also he's willing to opine on other council member. I want to use that taxpayers. I want him to use the taxpayers' money to help the city instead of paying for their faction or to benefit benefit their own faction. Thank you so much, phiên dịch đã help me. Thank you, Mr. Interpreter, for helping me. Và xin được cảm ơn hội đồng và xin chúng ta hãy đoàn kết với nhau, không phân biệt đảng phái Cộng hòa hay dân chủ. And I would like to thank nước Mỹ này trước, yêu nước Mỹ này. Và hiện nay là cần phải là vote cho Republican để America First. Đó là nhiệm vụ của chúng ta. Tất cả chúng ta phải dồn về cái việc là vì nước Mỹ trên hết và vì cứu lý Westminster này đừng chia rẽ đánh phá nhau để chúng ta giết lẫn nhau để cho cộng sản khủng bố kẻ tàu cộng nó thoải mái, nó khoái trá đó, nó giết nước Mỹ, giết chúng ta. Và chúng ta phải vote cho một tổng thống 45 and 47 theo đúng luật pháp. I would like to thank the City Council. I want all of us to be patriots so that we can save America from communism, from communist China, and to help President number 45 and also 47. Trong đây tất cả có một mình Carlos Manso là một người rất là tuyệt vời vì không hiểu tiếng Việt mà khi mà đến tượng đài Việt Đức Thánh Trần đã lắng nghe những tiếng nói nguyện vọng của người dân Mỹ. Xin được tri ân. And so I would like to also thank Vice Mayor Manso, even though he doesn't speak Vietnamese, he was willing to come to the. Mọi người có thể thấy ở góc trái bên dưới của cái màn hình đó là có cái đồng hồ cho thấy là cái số giờ của bà vẫn còn khoảng 1 phút. And I would like to publicly thank the police for maintaining safety and security for the city of Westminster. So thank you.
Thank you. Cảm ơn ban thư ký đã giúp đỡ. And thank you city staff for cô ơi, cái điện thoại của cô. Bà Bùi Kim Thành đã sử dụng đầy đủ 5 phút của bà, có như tất cả mọi người công dân khác. Bà Bùi Kim Thành thì giờ đây cắt lời tôi. đã trở thành công dân Mỹ rồi. Bà có đó nói mấy lần khi bà đi thi quốc tịch và đã vào quốc tịch Mỹ. Xin lỗi phiên dịch tên Việt. Good evening, everyone. Roger Mindrum, Westminster resident for 27 years. I've followed some tough acts, but that's going to be a tough one. I really just wanted to come up here and say something really simply, but I'm really inspired by all of these speakers before me. I'm one of the hardcore 10, I guess you'd call them, or whatever Debbie called us. But there's no denying that these people are paying attention also. So just because this room isn't always packed, doesn't mean they're not paying attention and not listening. So we're really happy to see everybody here, and everyone that spoke before me. Brilliant words, brilliant. You guys your heart's gotta be warmed up right now hearing all these people, right? You know, nobody's attacking anybody, nobody's being mean. It's just common sense. So, you know, one of the things I wanted to say was it is disheartening, especially listening to these police officers. And for the last 2 years, I'm thinking about their families. I'm thinking about all the city employees' families. Look at, do you have any idea the stress that not only these city employees are under, all of them, top to bottom? These guys are stressed. You don't think their family is stressed also? Because you've waited so long. And why create this circus here when you could have done this 2 years ago? So I just can't imagine not at least letting us vote. It just doesn't make any sense. All these pleas, all these details that these people are speaking of, it sounds like they're trying to convince you to do the actual extension of the ballot measure, but you're not. You're doing something so simple to just let us vote. So everybody that spoke before me spoke a lot better than me in all the details. I praise everyone for that. If you do get time to speak about 5.3, is it 5.3, the monument? You know, I've spoken about this for the last year, and really the most important thing to me should be for everybody. And I don't know, like you were saying, you wanted to give respect for some of these people that were going to be talking about this monument. And if I'm going to guess, they're talking about wanting to put this on parkland. And if anyone was going to count sides, it's not really a comparison. I'm not trying to, you know, put down anybody else's voice, but if you had 100 people wanting to take our parkland for something that they want, that nobody else wants, it's really an unequal voice. So we'll speak about it again, probably next meeting, but give us another chance to do it again. But I really hope you guys have all spent a lot of time thinking about saving the parkland for everybody and not taking what little parkland we have and putting a huge monument that you're going to anger a lot of people. There's going to be a lot. Vị này thì phát biểu liên quan tới cái tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị muốn đưa vào cái công viên tự do đó. Thì họ không muốn, anh ấy nói là không muốn đưa vào tại vì nó quá to và chiếm đất của công viên. Nếu quý vị đồng ý với điều đó là quý vị sẽ làm rất là giận dữ dân cư. Nói chung khá nhiều những cái người, hầu hết những người Mỹ sắc dân không phải là gốc Việt, nhất là mấy người Mỹ có sắc dân da trắng đó, gần như là phản đối cái việc mà đưa tượng đài vào cái chỗ công viên. Bây giờ một vị nói tiếng Việt. Ông thị trưởng, phó thị trưởng và các nghị viên của trong 3 ngành của thành phố Westminster của chúng ta. Good evening, Mayor, Vice Mayor, and the entire City Council member. Thưa quý vị, đã nhiều lần chúng tôi đến đây để cùng với quý vị chọn địa điểm xứng đáng cho tượng đài.
I have been here several Những times người Việt thì to thường là address ủng hộ để mà đưa vào đó, you đưa vào cái đưa tượng about đài vào the trong cái công viên. proper location for the monument. Tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị là một cái tượng đài có tầm dốc về nghệ thuật, nên phải được đặt ở nơi trang nghiêm, có biểu tượng lịch sử để mọi người cùng chiêm ngưỡng. The Quảng Trị monument have significant artistic value, and because of that, it needs to be placed at a place that is solemn. It has historical value as well. Và thường xuyên được mọi người đến thăm viếng để được đốt một nén hương tưởng nhớ và tri ân cho người nằm xuống để chúng ta được sống tự do ở đây. So it needs to be placed at a place where people can come to visit and also to be in remembrance of a life that was lost, of the sacrifice that was made so that we could have our freedom, so that we could be here. Cũng là di sản mà thành phố Westminster còn có cả Orange County và vùng phụ cận. It's a monument, it's a heritage for the city of Westminster as well as the residents of nearby city in Orange County. Nhưng quý vị làm chúng tôi quá thất vọng và quý vị không có ý để tượng đài vào một chỗ uy nghi, được tôn kính. But however, you have disappointed us greatly. You have decided not to place the monument at a place that is solemn, that it deserves. Thưa ông Phó thị trưởng, lúc nào ông cũng có cái ý nghĩ là đặt tượng đài ở trong cái nghĩa địa. Vice Mayor Manzo, you always have this thought, you always have this thing where you want to place the monument at a cemetery. Tôi xin dám hỏi ông là ông có biết lịch sử là gì không? I would like to ask you whether you know what history is. Lịch sử là người đi trước. Họ hy sinh để các thế hệ sau này họ hiểu tại sao lại có cái tượng đài ở tại chỗ này. History is the sacrifice made by our forebear, so that later generation can come to find out why we have this monument here. Còn nghĩa trang á, là cái nơi mà để cho những người lúc còn làm việc, lúc có quyền có thế thì họ không làm gì cho ít nước lợi dân cả. But cemetery is reserved for those when they were in power, when they were still alive, they did not do anything to benefit their people or their citizens. Họ sống ích kỷ với người sống và cả người chết. Đem họ ra nghĩa trang, không ai biết đến. They were selfish to both the alive, the living and the dead. And so when they are dead, they are buried in the cemetery and no one know about them. Khi họ cần phiếu á, thì họ cần dân ủng hộ họ. Họ rất là nice, họ rất là tốt. Nhưng mà khi họ được ý nguyện rồi á, thì họ quay lưng. So once they need your vote or the residents' vote, they're all nice in this. But when they obtain what they want, they got the vote, then they turn their back to the voters. Họ không có tôn trọng dân, họ không có lắng nghe cái ý kiến, cái nguyện vọng của dân. They do not respect, they do not honor the wishes of the resident or the citizens. Họ hứa lèo nè, hứa cụi, hứa cho qua việc thôi. They make false promise. They make all these promises just so that they could get what they want. Ngày hôm nay á, tôi đến đây á, là đã nói hết cái ý của tôi. Đúng nhiều lần tôi đến đây nhưng mà không được quý vị
cho một cái trả lời xứng đáng. So I'm here today to tell you or to express my wishes. I have been here so many times, but I have never gotten an answer from you. Thưa quý vị, còn sống thì vẫn còn tranh đấu. Chúng tôi vẫn tranh đấu, vẫn mong rằng quý vị sẽ chen cái mic của quý vị để cái tượng đài được đặt một chỗ xứng đáng, đúng nơi, đúng chỗ. So as long as I live, I would continue to fight so that you would change your mind to allow the monument to be placed at a place that it deserves. Quý vị có hiểu không? Chúng tôi là những người bỏ phiếu cho quý vị. Chúng tôi lúc nào cũng ủng hộ quý vị. Chúng tôi không có đòi hỏi một cái lý do gì hết. Quý vị cần chúng tôi ủng hộ hết mình. Chúng tôi không bao giờ từ nan, không từ chối. Please know this. We voted for you. We do everything that you asked of us. And we have never declined to do things that you asked of us. Hôm nay tôi nói đây không phải là dầu quý vị có suy nghĩ lại để quý vị cho đặt tượng đài đúng chỗ hay không. Đó là quyền của quý vị. Nhưng mà tôi vẫn phải mong rằng quý vị suy nghĩ. Và tại vì cuộc đời mình thì ví dụ quý vị không phải tới đây là hết, quý vị còn lên nữa, chúng tôi vẫn lúc nào cũng ủng hộ quý vị. Tôi coi quý vị làm để đáng cho chúng tôi lúc nào cũng ủng hộ hết. You are within your right to decide whether to have the monument places at a particular place. But please know that you will be moving up in your political career, and that we would always be supporting you. Please remember that. Hôm nay tôi nói chuyện ở đây thì tôi không biết là ông Bóp ông có ở đây không, nhưng mà tôi vẫn phải nói. Bởi vì ông Bóp á, tôi không biết là ông có tham gia về những trận đánh ở bên Việt Nam, ở Quảng Trị hay không. I'm here today. I don't know if Bob is here, or I don't know whether he participated in those battles during in the Vietnam War. Nhưng mà tôi chắc là ông không có dự những trận đánh đó. Nhưng ông có quyền đòi hỏi để các bạn ông được vô trong để vô cái bia tưởng niệm. I know for sure that he did not participate in those battles, but he has the right to demand that his fellow or service member be included in the monument. Đã bao lần ông làm khó dễ ủy ban xây dựng tượng đài, họ cũng rất là chiều ông. He had caused a lot of problem for the committee, for the Quảng Trị Monument Committee, but they have tried to placate and to please him. Nhưng mà Mr. Bob, ông đòi hỏi tôi thấy thì cũng rất là đúng. Nhưng mà tôi không hiểu á, khi mà ông đạt được ý nguyện rồi, Ủy ban tượng đài đã làm vừa ý ông rồi, thay đổi thì ông lại muốn đưa đồng đội của ông ra ngoài nghĩa địa đó. Tôi không hiểu là cái ý nghĩa mà ông đòi hỏi là như thế nào mà ông đưa đồng đội ông ra ngoài nghĩa địa ở. I believe it's proper for you to demand or to ask that the name or the service, the different branch be included in the monument, and you keep changing your mind, but the committee have agreed to it and they have pleased you, but once you got what you want, now you want to send your fellow service member to a cemetery. Ông không có biết tôn trọng họ để họ không có được ở chỗ trang nghiêm. Xin cảm ơn. Ngày hôm nay respecting them. Ma'am, I'm sorry, time's up.
I'm saying this today, but please know that I would always support you and love you. Thank you. The next speaker is Mai Nguyen, followed by Diane Carey. Like to address the city council in Vietnamese first in its entirety, and then have the interpret or read my statement. Cô nói. Kính chào thị trưởng Tạ Đức Chí, Vice Mayor Carlos Manzo, cùng các quý vị nghị viên Kimberly Hồ, Charlie Nguyễn, and Thái Đỗ, and all the staff in the Westminster. Xây dựng tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị là một dự án thành phố Westminster. Quý vị là thị trưởng, là nghị viên đã mời chúng tôi, các vị đại diện cho những hội đoàn chính trong cộng đồng, mà ở phần quan trọng trong việc quyết định những chi tiết cần thiết cho dự án. Quý vị mời chúng tôi đã hy sinh thời gian, công sức, tài chánh để quyên góp, giúp thành phố không có tốn tiền chi tiêu cho dự án. Nếu quý vị yêu mến thành phố và muốn làm việc với nhau để dự án được thành công, xin quý vị làm đủ sức mình để giúp vào công sức chưa? Xin mời quý vị lấy 10 giây suy nghĩ kỹ mình đã. He's the highest paid employee in our federal government. And beginning in the spring of 2020, Dr. Fauci began to set national policy that affected the way that 330 million Americans lived their lives. For goodness sakes, I'm telling you where. For 2021, the gentleman. For 2021, the gentleman from Texas, Mr. Roy, is now recognized for 60 minutes as a designee of the minority leader. I thank the Speaker. I'm fascinated to có một số trục trặc từ cái đường truyền của thành phố. Mọi người đợi chút. Trang tại công viên thành phố. Xin rất cảm ơn tất cả các nghị viên, thị trưởng và Vice President. Good evening, Mayor, Council member, and everyone are here. Trong khi những vị gốc Việt lên ủng hộ cho cái vấn đề, vận động cho cái vấn đề đưa tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị vào trong công viên Freedom Park, tức là công viên tự do, công viên rất là đẹp ở thành phố Westminster với cái tượng đài hai tỉnh Việt Mỹ đó. Thì phía sau thường thấy bà Terry Ray cầm một cái bảng đưa lên, dường như cái bảng của bà là chống đối lại cái tượng đó, cho nên mọi người thấy cái bảng đó nó có cái đường vòng và nó gạch kéo. Our time, our effort, our money for the project. If you love the city, you should work together to help build the monument. Have you done all that you could to help to build this monument? Please take 10 seconds to think of what you have done to help this project. Instead of working together to build a monument, you, for some reasons, always find reasons to drag out this project. Is this infighting, or what thing that you want other people to see about our city, this infighting? You want our children to remember of all these infighting at this council meeting? Tonight's meeting is significant. Perhaps might end up
being historical or being, at least in the city of Westminster here, I would like to ask that you reconsider your position to work together to place the monument at a place that it deserves, so that those who have made the sacrifice would have a place that they deserve, and that and that it be placed at a public park instead of a private place, so that people could come and visit. Please reconsider and do good for the community and the city, so that we could be proud, and so that you could be proud that you have helped place the monument at a place that it deserves, and that would be the a public park, a city public park. Thank you. Okay, the next speaker is Kenny Wong. Good evening, Mayor Chita, Vice Mayor Cormanzo, Councilwoman Kimberly Ho, Councilman Tairo, and Councilman Charlie Chiwing, and also our City of Westminster staff. I am Kenny Wang, a resident of Westminster for 40 years. Ý đang phát biểu là người chủ tịch Vice của Ủy Chairman ban xây dựng of tượng the đài Quảng tái Trị chiếm của City Quảng Trị. Monument Và chúng ta Committee, thấy bà head of the fundraising người phụ nữ ở đằng subcommittee. sau nè, bà luôn luôn Ladies and gentlemen, bà đưa cái the model of the bảng monument hiệu này lên, to the detect cái bảng hiệu mang of tính Quảng Trị chống đối Citadel lại, had been chống đối lại cái accepted tượng đài đó đó. by Quảng Trị Monument Committee Tức là and vị này đang phát biểu ở đây certified thì approved bà này ở đây by City phản đối Council lại cái dự án của with vị này. honest detail and Bên logos trong có cái chúng ta of the thấy South trong Vietnamese có cái and tượng, U.S. forces và that ngoài cái vòng participates vòng in the chéo campaign to detect ý rằng là Quảng phản Trị đối. Citadel. Through yes votes, with confirmation and promise that the monument will be placed in the city parkland. From that approval, our committee began to fundraising process to promptly have sufficient fund to build the monument in accordance with this sacrifice, history, and values. Ladies and gentlemen, the fundraising work equates favorable because the Republic of Vietnam veteran and also U.S. Vietnam War veteran across the states agree that to support and wish that the monument to be the monument detect of the Quảng Trị Citadel to be replaced that in the Westminster Memorial Park, not replaced, not be placed in Westminster Memorial Park or on any Này là một private land, cựu quân nhân quân lực Việt Nam Cộng Hòa đó. those Cũng là places chủ are not chủ tịch suitable của cái Ủy for ban placing xây the dựng tượng monument đài tái chiếm at của thành the Quảng Trị, property đang gây of the rất nhiều city. những cái There tranh is cãi giữa các cư dân thành phố historical Westminster hiện nay về cái vấn đề là significance đặt ở chỗ nào. that fully appreciate Các vị the overall value trong cộng đồng Việt of Nam the architectural ủng hộ cho tượng đài này đó thì as muốn đưa well cho vào cái as the chỗ công viên material that Freedom Park, form một công viên and rất đẹp. build this Còn monument. các vị mà chống đối, nhất là The những monument is to honor không phải là gốc Việt, and chống đối pay nói rằng là tribute đừng có đặt vào đó, hết chỗ rồi.
to the hero hãy đưa soldier nơi tư nhân of đi. the Ví dụ như là Republic Nghĩa of Trang chẳng hạn. Vietnam, the Hoặc là hồi nãy có một United vị States, phát biểu rất là mạnh and mẽ, the people nói of đưa luôn là đem ra Quảng tới tận cái who cầu publicly cầu sacrificed cảng in Huntington the Beach, war quăng xuống biển. to retake Quảng Trị Citadel in 1972. We work very hard and pay our efforts to do everything you want and ask us to do. So now we ask you to do what you promised us. South Vietnamese veteran, American Vietnam War veteran, and fellow community, referee community at the Westminster and everywhere overseas. Now we look forward to your vote to accept the placement of the Quảng Trị Citadel Monument at the city property in the city of Westminster public land, not in Westminster Memorial Park nor private land. Thank you very much. In Vietnamese, kính thưa thị trưởng Trí Tạ, phó thị trưởng Colomanzo, nữ nghị viên Kim Ly Hồ, nghị viên Tài Đỗ, nghị viên Charlie Chí Nguyễn và tất cả các nhân viên. Yeah, You think? Hold on a second. Yeah, you can start over. Is that a new rule that only 5 minutes? Yeah, if you speak in English, 5 minutes. Thank you. Yeah. If it All right. requires the translator, then you get the extra. So Thank you. Good evening, Council. I'm Diana Carey. I am the chairwoman of the Measure SS Oversight Committee. The Oversight Committee would like to remind you that the people need to vote on this measure. Now, we know that you have come up with some very good ideas. Some of them are controversial. Previous councils have also come up with ideas, but none of them are going to fill in the $15 to $17 million gap in our budget. You know, when we lost our redevelopment funds, we have heard from the dais that, well, we should live within our means. We cannot live within Đây our là một means. cựu nghị are viên của thành stuck phố with Westminster này. Giờ đây cũng ra để 1978 phát biểu để mà ủng hộ cho cái việc mà values that đưa are trở due lại to cái us from the state. cái the cái luật property để mà tax is what I meant to thông qua say. cái tiếp tục đóng thuế đó, It's frozen để at có thể có được 1978 levels. 17 You know, in triệu đô cho thành 1978, phố I was a Westminster. young teacher. I was making $9,500 per year. And that's what you're asking us now to live on, because we won't have Measure SS to help with our funding. And, you know, it is just unconscionable that we still have our wonderful city staff on furlough, that our police department is not fully funded. We need you to step up and to please reauthorize the fact that we could vote on Measure SS. You know, people do not understand what bankruptcy means. I mean, I heard it this weekend. They think everything's going to be fine. Bankruptcy doesn't defund the police, it gets rid of the police. And that means that we'll be Vị này đang nói tới cái vấn đề là nhiều người không hiểu cái vấn đề mà nếu mà thiếu tiền 17 triệu đó có thể sẽ when this sunsets, phá sản của thành phố, mà phá sản thành phố là không đơn giản là chỉ là is going to step in and take that money. Cắt giảm ngân sách And cảnh we sát will đâu, mà not còn nhiều cái see chuyện tệ a hại hơn. penny of it. And my guess is it's going to be the supervisors, and they're going to want to add a sales tax on for homelessness, or it's going to be the OCTA, because Measure M is running out of money. And they'll step up and they will take that money. So, you know, that you are not saving us any additional money. The other thing is that people do not understand, and again, I spoke about it this weekend, and I've mentioned it to the council many, many times. You know, if you go into bankruptcy, the county will come in
And they will make an assessment on top of our property taxes on what it costs to run the city. So we're going to be paying more just because we've had to go into bankruptcy. So we are asking, this should be a 5-0 vote. We are asking you to please support our police department, support our wonderful workers, and most of all, support us. We need you to show the leadership, to vote, to let the people decide this measure. And, you know, I also serve as a trustee of the Huntington Các Beach vị Union phải High School District. cho thấy sự lãnh đạo của quý And vị I would và like to để cho say người right dân có now, quyền I want to bỏ thank phiếu trong cái the vấn đề men cái and vấn women đề thuế này. of the police department. We get absolutely outstanding service from them. And yes, let's clap. I mean, we really do. But defunding the police with these draconian measures, you know, that is not going to help the students of Westminster, whether they're in the high school level or they're in our elementary schools. So again, please, for the sake of our kids and for the sake of all of us, let us vote on this. And you know, the irony on tonight's agenda, on November 7th, you're going to be voting that we honor the victims of Communism Day. Well, I have to tell you, if you do not allow us to vote, we are going to be the victims of communism. Bà mới nói một cái điều rất là mắc cười. Nếu mà quý vị không để cho chúng tôi được bỏ phiếu cho cái vấn đề là có quyền bỏ phiếu cho vấn đề thuế đó, thì rất là oái oăm thay quý vị muốn bầu cho một cái nghị quyết rằng là vinh danh những người nạn nhân của Cộng sản. Nếu mà quý vị không cho chúng tôi bầu không để cho quyền cho chúng tôi bỏ phiếu đó, thì chúng tôi mới chính là nạn nhân của Cộng sản đây. Tôi được nghe tin bất ngờ là có một cuộc họp hội đồng thành phố. I heard that there would be a city council meeting tonight. Thì tôi đang trên đường làm việc, thì tôi không có mặc những quần áo đặc biệt đến đây. I was working. I was on my way to work, and so I could not dress properly to be here tonight. Tôi nói về lịch sử của tôi một chút cho quý vị trong thành phố. May I talk a little bit about myself first? Tôi mở văn phòng luật sư với ông Louis Milton Sainer. I opened a law office with Mr. Louis Milton Sainer 1994 để giúp đồng bào tất cả mọi người. To help our fellow countrymen as well as and everyone else. Tôi là một sinh viên trường Caltech LA. I was a student at Cal State LA. Cùng với anh Đỗ Sơn là hội trưởng. Đỗ Sơn. Together with Mr. Sun Do, who was the president of the organization. Chúng tôi tranh đấu cho quyền lợi của dân tộc Việt Nam. We fought for the right of the people of Vietnam. Làm sao cho dân tị nạn ở đất nước Mỹ này được tự do, hạnh phúc, sung sướng. We were trying to fight for the right as well as the right of the refugee to have freedom in this country, to be happy. Tôi nghe một cái tin rất buồn. I heard a sad news. Là thành phố Westminster sẽ khai bankruptcy. That the city of Westminster would be filing for bankruptcy. Và tôi nghe một cái vấn đề dư luận. And I heard rumors về
cái thuế 8.75. About the tax rate, the 8.75 tax rate. Sẽ không được duy trì lên, tức là ngày xưa là 7.75. That tax rate would not be maintained, and it would go back to what it used to be, which was 7.75. Thì tôi nghĩ đó, thành phố, quý vị và cư dân ở đây phải đồng ý giữ cái duy trì 8.75. So I think that you need to maintain, well, you and the citizen of the city need to maintain that tax rate of 8.75. Để duy trì trật tự an ninh. So that we could maintain safety and order in the city. Phải giữ cái trật tự police để bảo vệ toàn dân thành phố Westminster và những thành phố lân cận. We need to keep the police force to maintain safety for not only the city of Westminster but also surrounding city. Tất cả gia đình chúng ta đều cần phải có police. We as well as all of our family need the police để bảo vệ chúng ta. To protect us. Tôi không muốn những thành phần xuyên tạc là Kimberly Hồ tăng thuế, thì tôi nghe cái tin tức đó không có biết có đúng không, tại vì tôi không có theo dõi chính xác. Dư luận ở ngoài cư dân thành phố Westminster nói là Kimberly Hồ nghị viên tăng thuế. I don't want to hear people attacking Kimberly Hall because I heard there were rumors out there in the community saying that Kimberly Hall was going to raise taxes in the city. Chúng ta là người Việt Nam, chúng ta phải đoàn kết. We as Vietnamese need to come together. Cũng như người Mỹ cư dân ở đây, chúng ta phải đoàn kết nhau để giữ thành phố chúng ta một ngày cường thịnh. And just as the city of the citizens or the residents of this city, we need to come together to keep the city to be prosperous và an toàn cho thành phố. And we need to come together to keep the city safe. Xin quý vị hiểu cho là tôi không có dự định một cái văn thư để mà đọc. Please understand that I did not come with a prepared speech. Vì tôi biết sao thì tôi nói gì mà thôi. I just speak from what I know from the heart. Tôi kính mong quý vị làm việc ở đây, hay là cư dân Vietnamese, hay là người Mỹ, hay là người Mễ, cùng nhau đoàn kết xây dựng cái thành phố chúng ta tốt đẹp. And I wish that I would like to have you, or as well as our Vietnamese residents, Caucasian, Mexican, to get together, to come together, to help build the city and so that it could be prosperous. Cái thành phố Westminster ít nhất là cũng khoảng 30 năm. I have been in the city for at least 30 years. Tôi biết tất cả chính quyền, kể cả luật sư làm việc như thế nào. I know the way the government here work, as well as the attorneys. Tôi không thích những người làm việc có hai chiều. Tức là những người làm việc hai chiều. Hai chiều ý nghĩa là nói một đường làm một nẻo. I don't like people who speak out from both sides of their mouth. They would say one thing and do another. Có một điều mà tôi nghĩ những dân cử ở đây tôi biết hết, kể cả Trần Thái Dân ngày xưa là một nghị viên thành phố Garden Grove. I know all of the elected officials here, including Van Tydron, who was
a city council member from the city of Gatineau. Sau khi ông ta được dân cử, người Việt Nam bầu cử lên làm dân biểu. After he was voted by a member of the Vietnamese community into office as assemblyman. Chính tôi là người vận động giúp Trần Thái Dân đắc cử và nhiều người khác để chúng ta có một người Việt Nam đứng ra bảo vệ người Việt Nam. I and many others have helped to get him elected so that we could have a representative of Vietnamese descent to represent our right. And Trần Thái Dân là một luật sư bình thường mà thôi, chứ không có đặc biệt gì hết. Van Trent was just a typical attorney. There's nothing special about him as an attorney. Trần Thái Dân không có một tài năng tranh tụng ở tòa án. Yes, I question that. I think that we should not talk about the other person here. And Không, tôi nói về lý lịch mà thôi, chứ không có đả kích về ông ta. Tôi rất thích ông ta. I'm not attacking him. I just want to talk about his background. I like him very much. Tại vì tôi vận động cho ông ta đắc cử dân biểu, là tôi không có một đồng nào hết. I campaigned and I got him elected. Yes, I like to remind everyone that this is not a forum to campaign. Yeah. Không, đây không phải là một cái diễn đàn để ông lên ông vận động tranh cử cho bất cứ. Không, tôi chỉ nói tại vì tôi cảm thấy là cái thành phố chúng ta khai văn gấp si thì tôi nói về lý lịch một số thành phần dư luận ở ngoài nói nhiều thôi. Chứ tôi không có đả kích một người cá nhân nào. No, I'm not doing that. I just heard that this city might be my file for bankruptcy, and so I just want to talk about the different components of the city. I'm not trying to attack any particular individual. Yeah. Cái thành phố mà tôi sống và cư dân ở đây mà thay vào cái gì đó là điều đau lòng. This is a city that I am a resident, that I live in, and if that happened, that would be very sad. Time's up. Thank you. Thank you. Good evening, Mayor Rita, Vice Mayor Carlos Menzo, all the city councils members, city officials, and all the present guests tonight. Triết gia Marcus Julius đã nói, lòng biết ơn không chỉ là đức tính vĩ nhân, vĩ đại nhất, mà còn là khởi nguồn của một đức tính tốt đẹp khác. Tượng đài Quảng Trị sẽ là biểu tượng của lòng ái quốc, tinh thần chiến đấu để bảo vệ tự do, và điều quan trọng nhất là để nói lên lòng biết ơn đến những anh hùng đã vì quốc vong thân. The philosopher Marcus Julius Cicero said that gratitude is not only the greatest of virtues, but the parents of all the others. The Quảng Trị Monument is a symbol of patriotism, of the spirit, of the fighting spirit for freedom, and also a symbol of our gratitude to those who have sacrificed their life. Hôm nay tôi muốn nói lên hai điều mà tôi quan tâm. Tonight, there are two things that I would like to address the council. Two things. These are things that of concern to me. Điều thứ nhất, thành phố Westminster có 95.000 dân, trong đó là 36.000 là người Mỹ gốc Việt. First of all, the city of Westminster has about 90,000 residents. Among those, 36,000 are American of Vietnamese descent. Chiếm 40%. They constitute 40% of the population of the city. Thành phố Westminster có 20 công viên,
Nhiều công viên có roller skate cho trẻ em, basketball court cho thanh thiếu niên, basketball field cho trẻ em khuyết tật. Người Mỹ gốc Việt có 40% đất công viên, nhưng chúng tôi chỉ cần 2% diện tích hoặc 500 square feet vuông để xây dựng tượng đài trong công viên tự do hoặc những công viên của thành phố. Thì có gì không hợp lý mà quý vị dân cử không chấp thuận? The city of Westminster has more than 20 public parks. Many of these public parks have roller skate section, basketball court, baseball field for disabled children. We Vietnamese American constitute 40% of the population of the city, but we are only asking for 2% of the public park, approximately 500 square feet, to build a planting monument. So at Freedom Park, so why would that be so unreasonable that it does not deserve your vote? Điều thứ nhì, trong buổi họp mấy tháng trước đã có người đứng tại đây nói quân lực Việt Nam Cộng Hòa là hèn nhát. Tôi xin chứng minh là họ sai. The second thing is in a meeting a few months ago, there was a person who addressed the council and said that the Army of the Republic of South Vietnam was a coward army. I would like to, without giving any reason, I would like to show that that person was wrong. Trong 20 năm chiến tranh 1955-1975, quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã làm tròn sứ mạng bảo quốc an dân. Dân miền Nam có được tự do hạnh phúc. Saigon là hòn ngọc Viễn Đông, xe hơi Đà Lạt chạy từ sông Bến Hải đến mũi Cà Mau. So during the 20-year war from 1955 to 1975, the Army of the Republic of Vietnam have done its mission to protect the people of South Vietnam, to maintain their freedom. Saigon was the pearl of the Far East. Đà Lạt vehicle or car operate or ran all the way from Bến Hải River all the way to the southern tip of Vietnam, the tip of Camel. Những trận đánh kinh hồn khốc liệt đã đi vào quân sử. Điển hình là Bình Long. Việt Nam Cộng Hòa đã loại khỏi vòng chiến 3 sư đoàn Cộng sản Bắc Việt và tái chiếm cổ thành Quảng Trị đã loại khỏi vòng chiến. Hơn 600.000 cảm tử quân xin Bắc tử Nam. So there were battles that were earth-shaking and that have entered military history. For example, the Binh Long battle, the Army of the Republic of Vietnam have destroyed more than 3 divisions of the North Communist Vietnamese Army. Quân đội Afghanistan đã bị tan rã trong 1 tháng khi bị đồng minh bỏ rơi. Còn quân lực Việt Nam Cộng Hòa vẫn đứng vững sau 3 năm cho đến khi có lệnh đầu hàng. Bởi những chứng minh lịch sử tiêu biểu trên, quân lực Việt Nam Cộng Hòa là quân lực anh dũng đáng được vinh danh và tri ân. The Afghanistan military were completely fell apart a month after they were abandoned by their allies. The Army of the Republic of Vietnam was still fighting 3 years after it was abandoned until they were ordered to drop their arm. So these examples here show that the Army of the Republic of Vietnam is a heroic army. They need and deserve to be honored. And in the Vietnam War, the South Vietnam lost about 250,000, and U.S. alliance lost about 68,000 to defend the freedom from South Vietnam, and directly for South Vietnam and indirectly for the free world. But you know, our freedom is still lost. So the people here born in a freedom cradle, so maybe they did not know exactly what the price of freedom. So the reason we try to put the
Quảng Trị monument here to first to gratitude the who sacrifice for the defend the freedom, and secondly we will leave the evidence for our future generation to follow. So so please vote yes for the installation of the Quảng Trị monument free symbolism in the Freedom Fast or in the Westminster Park. Thank you so much for your consideration. Next is Amy Mai, followed by Tan Nam, and then Polly. And you can translate later. Totally, both language only 5 minutes. Kính thưa thị trưởng Tạ Đức Chí, Vice Mayor Carlos Manzo, Nghị viên Kim Ly Hồ, Nghị viên Tài Đỗ và Nghị viên Nguyễn Mạnh Trí, and all city staff official. Tôi, Amy Mai, cư dân và cử tri của thành phố Westminster, đang làm việc và đóng thuế hàng ngày. Kính thưa quý vị, hôm nay tôi muốn thưa chuyện cùng quý vị về tượng đài cổ thành Quảng Trị. Tôi là người vượt biên từ Hải Phòng. Năm tôi 1981, từ miền Bắc Việt Nam. Có lẽ quý vị cũng cùng tuổi như tôi, nhưng hạnh phúc hơn tôi vì quý vị được ở trong Sài Gòn miền Nam tự do. Tôi không biết gì về Sài Gòn, tôi không nghe gì về tự do. Sau khi tôi được định cư tại Mỹ năm 1984, tôi nhận thấy các bác, các chú trong quân lực Việt Nam Cộng Hòa có tinh thần đồng đội và hiến thân cho Tổ quốc Việt Nam cho đến hết cuộc đời họ, nên tôi rất ngưỡng mộ. Dù ngoài trời đang nắng chói chang, tôi đã đến tượng đài Việt Mỹ quỳ xuống cầu xin các linh hồn, các anh chiến sĩ phù hộ để mở lòng quý vị hôm nay. Đừng vô cảm đến các linh hồn đang cô đơn lạnh lẽo. Xin cho các linh hồn một nơi trang nghiêm để thờ phượng. Xin Chúa ban cho quý vị được sáng suốt để quyết định vị trí để an vị tượng đài Quảng Thành của thành Quảng Trị. Chúng tôi sẽ không quên ơn quý vị và sẽ bỏ phiếu cho quý vị trong bầu cử sắp tới. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn quý vị. Mayor Pa, Vice Mayor Manzo, Council Member Ho, Do, and Nguyen, and the entire city staff. My name is Amy Mai. I'm a resident and also a voter of the city of Westminster. I work and pay my taxes every day. I'm here today because I would like to talk to you about the Quảng Trị Monument. I was a person who escaped Vietnam by boat from Haiphong in 1981. That would be North Vietnam, from North Vietnam. Perhaps we are of the same age, but you were luckier than I was because you were born and you in the South, in Saigon, you have enjoyed freedom there. I did not know anything about Saigon. I did not know anything about freedom. But when I settled here in America in 1984, I saw that the former service member of the Army of the Republic of Vietnam, I saw that they have sacrificed their life for the country until they die. So I respect them very much, and I admire them. Despite the scorching sun, I have come to the War Memorial to pray that they would somehow, some way, open your heart. Please do not, because of some personal reason, please open your heart so that those souls would have a place that we could honor, that we could worship. So
may God bless you with wisdom so that you can allow the monument to be, the Quảng Trị monument to be built at public park. We will not forget this when in the next election, when we vote in the next election. Thank you. Thank you. Good evening, Mr. Mason and City Council member and staff. My name is Nam Tan. I'm Hồi nãy vừa phát biểu là một have lived cô từ in Westminster Hải Phòng cho biết là đi more sang từ than năm 30 81 years. So I am also sang Mỹ, president bước of đi the năm 81 sang Mỹ. Và bây giờ coalition, thì Vietnamese Veteran cũng là Association. người ủng hộ cho cái việc mà đưa Today, tái I chiếm come của in thành phố Quảng here Trị to vào talk trong about the Freedom location, Park, công viên tự do. Quảng Trị Monument. We are the member from community. We raise the funds. We build the monument in the park, Westminster. So after last city meeting, and they recommend the monument should be built in the memory park, the private park. We very surprised by your recommendation. The reason is we were choice to be member of the community in the Westminster. So we think the monument must be built in any park, the city Westminster. So we raise this point. Use no support for the community. You know, respect for community. Don't think that the building of the monument Một lần nữa chúng not ta thấy only for the Vietnamese soldier, bà Terry but Ray also for ở phía American sau, soldier. đang ngồi phía sau đây. We Trong khi vị này phát biểu nói về cái vấn đề they fought cần đưa cái together, tượng đài đó vào trong Freedom Park, công viên and tự then do, they thì bà make Terry Ray, the history for Vietnamese nữ world. tóc vàng ở đây đó, đưa cái bảng này lên để Don't cho think thấy rằng là bà the chống lại cái ý tưởng có cái tượng đài tái monument chiếm cổ thành Quảng Trị cost ở trong fast cái công viên như thế này. and Chúng ta thấy maintain it. cái vòng tròn màu đỏ But như you một gạch think chéo như this thế này. is the history Mỗi khi có những người for nào mà lên nói chuyện về property, ủng hộ đưa tượng đài the vào cái công Westminster viên như vậy City. thì bà đều đưa lên để mà phản đối. This is a tourist attraction for the people they come in here to visit the monument. So I come in here to just want the city council when you make the decision and the vote yes on any park in the city Westminster, not anywhere else. Thank you. After Paul Lee, Michael Varengia, followed by Scott Piker. You have to turn the light on. The light on. With the light. Show the light now here. No light, right? Oh, okay. I saw that. Okay. Good evening, everybody. My name is Paul Lee, Chairman of the committee. Thank you. I stand here to
raise my voice concerned about the Quảng Trị Monument. As you know, the Quảng Trị Monument Committee established by the city. Almost the member is a veteran of Vietnamese veteran, chosen by the city. The committee worked at the request of the city. We work very well, except the location. Okay, we shot some location, but not the memory part. Okay, the best and the most sense is the Freedom Park, which is where most of the people live in the city of Westminster once, without hesitation. Let's talk about the member of Quảng Trị Monument. Like I say above, all the member of the committee are chosen by the city, work together, achieve common and a good outcome. Respect each other, but I have a problem with two guys, Bob Henderson and Conrad Gomez. I think they zone to the committee for the board protecting. They are both everything. They're both the location, about the information of the Quảng Trị panel. Okay. The Quảng Trị Monument Committee has worked with two of them many times and certified their request. Remember, on the 29th, June 29th, the last time meeting, including me, Kenny Huan, Dr. Quang, and two of you, and Vanessa Jensen and Jack Ngo. Finally, you agree everything. And then after that, you change your mind. You not read the committee. You not read the committee. You change your mind like a change the clothes. You add from one to another one. Look like a child at the mother come from the supermarket. The two people is adult, but their mind is a matter. Today say yes, tomorrow say no. The action is to not respect its order. Okay, if two of you don't respect the committee of the monument, then I am the chairman. I will disband you on the opinion fairly. In addition, one thing I can ask, okay? The tax of the city is the A11, not the rate tax. That's one is A11 will expire very soon. Okay, if we don't maintain the tax A11, I think the city will bankrupt. And we bankrupt, we don't have police, we don't have firefighter. That's the one. Maintain the tax A11 doesn't mean it's rate tax like some fake news say. Thank you. About where to put it. Do we want it? Yes, we do. Put it on private property. Westminster Memorial Park has shown an interest of having it over there. Good place for it. If you go over to Sid Goldstein Park, I walked through there just before coming over here to the council chambers. I don't know where they're going to put it over there. You've already got one very large memorial and two smaller ones over there. That land behind there originally belonged to Westminster School District and was sold to the city because they had such a large amount of lot back there. They didn't need all that room. It started out as Sid Goldstein Park. Now, I don't know how much free space is over there to actually call it a park. If you put another huge monument in there, this isn't going to be a city park. It's going to look like one big monument. You need to come to a decision, find a place to put it, preferably someplace where you don't need to worry about tax dollars
doing upkeep for it. You already have something on your plate right now with Measure SS, either extending it or not. But what you should really do, put it on the ballot, whether you agree with it or whether you don't agree with it. Nãy giờ khá These nhiều people want to người decide, and so do the residents of the city. nói chuyện. And I feel for Vấn my đề tập brothers trung vào and hai vấn đề sisters mà in thôi. blue. I'm a Thứ nhất là 30-year vấn law đề enforcement veteran. yêu cầu hội đồng And I thành phố cho phép understand người what dân they're tiếp tục going through. được bầu và So bỏ phiếu vào cái vấn you've đề got a couple of tiếp things. tục một cái khoản thuế Figure out what you want to do with this 1%, memorial. Either tức là leave it 7.5 where thì it's thành là at. 8.5. I read the letter Đóng thuế from theo tax Attorney Mark Rosen thuế mua bán đó để mà giữ ngân representing sách của thành phố 17 apparently triệu đô la whoever mỗi năm. has it now, Nếu không thì and that they're not việc interested in phát sending it back down vấn here. đề thứ hai liên quan So if tới they want it, let them nơi này keep không nên it. đặt Let cái them worry about tượng the đài tái chiếm upkeep. cổ thành Quảng Trị, And you guys không worry cái about công viên Westminster Freedom Park and what you're going to do ở about thành phố Westminster. having a budget. Nãy giờ tôi thấy khá nhiều những Are we going to extend khán giả SS, đặt ra or những are the câu hỏi voters nhiều going lắm. to say no? Mọi You've người có lẽ squandered không biết money. một cái điều là But mọi that's người có not thể up to liên you lạc to trực tiếp với thành decide. phố That's up to the residents, để the voters mà of this lên city tiếng to decide. thẳng, So I'm not going to waste a bunch có of ý kiến time thẳng up vào thành here. phố như thế. Everybody's Giống như các vị dragging ở đây along. đó. I've sat through just so I could Đăng get ký up trước, here and say my 10 xong cents rồi worth. But sẽ make được a thành phố gọi decision, rồi please, lên and tiếng để mà put phát the biểu. SS on the Biết tiếng ballot. Anh thì Let phát the biểu tiếng Anh, voters take không biết care tiếng of Anh it. thì phát biểu bằng tiếng Việt. Có người Thank you. thông dịch. Dũng cảm thì đưa mặt ra ở trên cái Zoom, còn không thì không cần cũng không sao hết. Họ cũng không có đòi hỏi phải có mặt, đưa cái mặt ra thì mới được phát biểu. Cho nên là mọi người nên nhớ có cái quyền lợi là có thể gọi thẳng vào thành phố để mà đăng ký để mà phát biểu, thay vì chỉ phát biểu một cách gọi là lén lét lúc lúc thì nó uổng đi cái cơ hội. I shouldn't have to join dozens of my fellow residents to show up at a council meeting on a Wednesday night to tell you how to do your job. I would like to remind you that you are not here sitting in those chairs to advance your personal political careers. You are not here to make yourselves or your buddies rich. You are not here to improve your standing in the community and become a local celebrity. You are here to maintain, and dare I say improve, the quality of life of our residents, the people who voted for you and put you in those seats. In 2016, we, the residents of Westminster, voted overwhelmingly for 1% sales tax, what was called Measure SS. We didn't vote for it because we're rich with money to burn. Many of us were and still are just getting by. We didn't vote for it because we're tax-living liberals or beholden to any special interest groups. In fact, people from all backgrounds and all political parties came to support Measure SS. We did this because we love our city and didn't want it to change for the worse. We didn't want our police force to be decimated. We didn't want our senior center to be closed. We didn't want vandalism and graffiti to go unaddressed. We didn't want our parks to be neglected and overrun with the homeless. We wanted Westminster to, at the very least, remain the nice city that always was. But one part of Measure SS was a mistake. The mistake was that it has a 6-year sunset clause set to expire at the end of this year. This was added at the insistence of Mayor Ta, who refused to put the measure on the ballot unless it had an expiration date. Ostensibly, this was so the council could make structural improvements to the city budget, finding new sources of revenue, and or reducing costs in a way that did not negatively affect resident services. This was supposed to buy yourself time to do the right thing. But what happened over these past 6 years? Well, I don't normally attend meetings in person, but I do watch every city council meeting on YouTube. Double speed, pro tip. And what have I seen over the past 6 years? Arguments about needing a code of ethics that result in nothing but hot air. Petty mudslinging between council members over nepotism and fake news. Baseless personal attacks being allowed to go unchecked because they were said in Vietnamese and the city attorney didn't know to step in when the mayor refused to. Council members threatening lawsuits against each other and shedding crocodile tears when things didn't go their way. An endless discussion about a monument. So many hours spent discussing this monument. Who will be on the committee to design it? Who will approve the designs? Who will pay for it? Where will we put it? Why is the latest design inaccurate or insulting to one group? This monument has truly become the poison chalice of our city. I could go on, but what's missing from this conversation? Actual proposals to fix the financial situation of the city. Mayor Ta, you're like Nero, playing your fiddle while Rome burns.
But your fiddle is its distractional monument, and Westminster is what's burning all around you. And now you want to represent us in Sacramento. Based on what? Running the city into the toilet? Why on earth would your 16 years in this council warrant a promotion like that? And as for the rest of you, you're like deckmates, shuffling chairs around on the Titanic, ignoring the inevitable, hoping for a miracle, I guess, or at least hoping nobody will notice that you're not doing anything. 3 of you want to be the next mayor of what? A bankrupt city on the verge of collapse? No, nothing's been done to improve the city's financial well-being over the past 6 years. A replacement revenue source for the lost tax revenue was never identified. Budgets were left largely as is. In fact, during a recent study session, the council's direction to staff was maintain the status quo, even though they knew that the revenue that paid for the status quo wasn't there. Now, some would argue that this is precisely why the tax should be left to expire. Clearly, you can't trust politicians to do the right thing. The fact that nothing's been done in 6 years is proof that politicians can't be trusted. Well, I'd argue that the real lesson here is that city needs new leadership, a new city council made up of residents. Yes, real residents of Westminster, not people from the nicer parts or sea. People who don't just talk a good game, but can back it up through real action, real impactful action. I truly hope you guys do the right thing and put your egos and political aspirations aside. Let the voters of this city decide our fate. Let us vote. And if for whatever reason you plan to oppose putting this on the ballot, I hope you have the courage to explain why. Don't sit back and abstain like last time, Mayor Ta. And don't just vote no without an answer. Time's up. No. Thank you. The next speaker is Ruth Piker, followed by Mary Boyd and Moses Castillo. Hello, good evening, Mayor Ta and council members. As you know, I'm Ruth Piker. I'm the resident of the city of Westminster. I am here this evening to ask that you give me and all the residents of Westminster the right to vote in November's election Tôi on tới whether đây to là extend the cư existing dân city của thành and phố sales Westminster. tax. Tôi yêu cầu quý vị I have been a member để cho of cư dân được the Measure quyền bỏ SS phiếu Oversight trong cái Committee việc for the mà past 5 years. tiếp tục gia Aaron and the hạn staff have explained how the funds received tăng from thuế. Measure SS have been used. For example, they have allowed for the hiring of more police officers, as well as for the police liaison with the homeless. They have allowed for the hiring of more staff in the city that they were missing. They allowed for the hiring of parking enforcement officers to ticket illegally parked cars and other minor violations to give police officers the opportunity to take care of more serious issues. They have allowed for the hiring of more landscaping staff to mow our parks and lawns, so our children can run and play and our families can enjoy the outdoors and spend time with family. They have allowed for the hiring of development officers to mediate and work with the owners of the Westminster Mall to improve and expand the mall and the services for more welcoming and inviting customers. Again, expanding our revenue within the city. Cô ủng It's hộ also cái allowed for vấn đề paying mà pensions and other financial tiếp tục obligations, gia hạn but most importantly, cái dự luật it has been able SS to á, tức keep là the cho lights phép on in our city. giữ cái mức I am thuế not here tăng to tell you about cao the thêm city's 1 chấm finances or the potential bankruptcy. I để mà attended the có special những cái phúc meeting in lợi trong thành June where phố. the city manager and the finance staff showed all of us the budget and the projections for the next 3 years. You know the state of the city's finances. I am not here to tell you, to remind you of the corruption and mismanagement of the city's finances over the years. We all have seen and heard how you pay or not pay for things. We all have seen your unethical practices regarding nepotism and non-living within the city boundaries. Councilmember Doe, he's been very vocal and for many sessions talking about the other unethical practices among current and past council members. I am not here to discuss how police officers are leaving for better paying jobs. You have seen the increasing vacancy numbers. I don't need to explain that to you. I am not here to discuss the impact of fewer parking enforcements and the landscaping staff. We all have seen the grass at our parks growing taller and taller before they are even mowed. No, that is not why I'm here. I am here to ask you to give myself
my son who's voting for the first time in November, my husband, my neighbors, all of us here, the residents of Westminster, the opportunity, the right, the same right to be able to decide and to vote what we're going to be doing, to give us the right, to grant us our right, our constitutional right to vote for changes in our own city. UNIT may not want to extend the taxes, the city and sales tax, and that's your right. You don't have to. You don't have to vote for it. That's your right. You have that opportunity to do that. But currently and at this moment, you also have the power to deny us, to take our rights away, to take away from us, the residents of the city, the right to be able to decide how we want to spend our money. You are taking away the right to decide whether we want to extend the sales tax or we don't want to extend the sales tax. You are denying our constitutional right to decide how we want to use our money. You are taking away all eligible voters of Westminster the right to vote to extend the existing cities and sales tax. You are denying us the ability to vote to hire more police officers. You are denying us the right to have our parks mowed regularly. You are denying us our rights to have streets cleared from parking violations and for cleaning our streets as well. You are denying us our rights to make a decision whether we want to keep our lights on. All we're asking is that you give us the same right and the same power that you have granted yourselves for us to be able to vote and make that decision. So I am asking you to help us, allow us, to give us our democratic right to be able to decide Tôi yêu how cầu quý we vị want hãy to để cho live chúng and tôi where we cái want quyền, to live. cái And if we quyền want to dân chủ continue to live in the city để of có thể bỏ Westminster, phiếu if we cho decide cái that we no longer want việc mà gia Westminster, hạn that is our cái mức right thuế and đó. our choice, and we want you to give us that right. Tôi And muốn quý honestly, vị at hãy this trao point, lại cái quyền đó cho regardless chúng of the tôi. corruptions, regardless of everything that's going on, we just want to keep our lights on. And I think we have a right to Time's make up. that decision. Thank you. Thank you. Good evening, Mayor and City Council. My name is Mary Boyd, and I'm speaking here tonight to hopefully encourage you to vote in favor of placing the SS measure on the ballot for the people to decide. I've been working in the Public Works yard for the last 5 years. I took an early retirement package after 25 years working in a regulated company that in my last 5 years went through too many layoffs to count. I am so grateful to have this position in the same city that I've resided and voted in for 30 years. Previously, as many current residents of Westminster seem to be, I wasn't that involved nor even knowledgeable of the city I reside in. What I do know is that working for Public Works has provided me with the knowledge of how dedicated and how hardworking the employees of this city are. I talk to many residents every day and try to resolve each and every issue for them, or I direct them to where they can connect with to get their issues resolved. Since I started working 5 years ago for Public Works, they've been on a limited staff, they've been tight with funding, but they've done an outstanding job of handling the water issues, the potholes, the street problems, the park issues, everything that's thrown at them. If we do not allow this measure to be placed on the ballot and passed, we will not be able to keep up with the current services we provide to our residents. I have watched the past few years of the city council meeting, and I'm asking you today, please listen to your staff, listen to the residents of Westminster. It's time to place this on the ballot and let, like everyone's been saying, the residents decide. As a resident for 30 years, I've seen a lot of changes in the city. One thing we must maintain is a strong police force and funding for public services to keep the city proud and to continue for me to be living here in this city. I was privileged. I grew up in a very influential city. And the one thing that is with cities that have influence is that they have money, and that money funds police and it funds city services, and that keeps them running smoothly. You must, I'm urging you, you must invest in the city
and the residents that live in this city. Help us to be proud of the city we work for and the city we live in. Thank you. Good evening, Mr. Mayor, Mr. Vice Mayor, and City Council members. My name is Moses Castillo. I've been a resident for Westminster for almost 3 decades. And today you can consider me Một a cư dân community từ advocate. thành phố Westminster trong After nhiều thập hearing kỷ. all these speakers here tonight, it's given me a greater resolve to encourage you to do the right thing. In fact, it should give Tôi you muốn a quý vị greater phải làm những điều resolve đúng. to listen to your Tôi khuyên quý vị residents, phải làm những điều đúng. your voters. Đây, những người đằng No sau đây là vote những người mà will create bầu a cho quý vị đây. divide. A no vote would secure you're no longer going to be reelected. A yes vote says, I'm with the people of Westminster. I will Nếu mà allow them quý to vị vote. nói no là quý vị Your phản lại voice nhân will dân, be heard mà quý vị because nói their yes voice là quý vị cho matters. biết rằng là quý vị đang cùng với nhân dân. And I'd also like to commend Chief Lene and the Westminster Police Department. In the recent weeks, months, they've worked some really tough cases and removed some dangerous criminals off our streets. And I'm talking about dangerous criminals, murderers, rapists, child molesters, you name it. And many of them spoke here today, and man, I applaud them for doing that. It takes courage to face you face to face and tell you to put this measure on the ballot. So it's up to you. Are you going to unite with us, or are you going to create? Cái đó tùy theo quý vị nha. Nếu quý vị muốn cùng đoàn kết với chúng tôi, hay là muốn chống lại chúng tôi. For evil to prevail is for good men and women to do nothing. And we need our police officers. They need our support. They need our funding. They need everything because ultimately public safety is number one. If that goes down the tubes, the city goes down the tubes. You honor them, you respect them, you support them, you advocate for them, then our city will be just a-okay. We'll bounce back. Our city has gone through many challenges. We will bounce back, but we need you to do the right thing and put this measure on the ballot. Thank you. Have a good night. The next speaker is Christine Barnes, followed by Conrad Gomez, and then Kay Miller. Christine? Shut up, thank you. Conrad Những Gomez, buổi followed họp by như này, Kay như thế này Miller. để thấy rõ rằng là người dân họ có cái tiếng nói Yes. rất là cụ thể And then Bulldog Jesse và after that. có tác dụng rõ ràng đối với lại các dân cử. Hello, City Các dân cử Council. có thể I hope bầu y'all theo are doing well. And as you already know hoặc me, my name là is bầu Conrad ngược Gomez, với lại họ, President nhưng of mà Vietnam Veterans họ America, được quyền lên Chapter tiếng cũng như là 756, cho biết representing rằng là cái phiếu 5,000 bầu Vietnam của các veterans dân in cử the sẽ state of ảnh hưởng California. như thế nào And trong thời gian, the trong tương first lai. thing I've got to say, Cho nên là from đây là những hearing cái all lúc the mà người dân lên residents, tiếng the first and most important và ảnh part hưởng of tới this những cái chính meeting sách của thành is to phố. make you aware it is your Đây là cái responsibility biểu hiện rõ to ràng nhất của cái allow vấn đề the người dân làm chủ citizens đó. of Westminster to dictate to you, all of you, that they have the right to vote. That is the way it is. That's why veterans have gone to Vietnam, they've gone to Afghanistan, Iraq, all these places you've heard of that you look at, and you have to understand that here in the United States of America, one of our rights, God-given rights in the Constitution, Ông says vị này the là có right thể to là một vote. vị cựu You chiến binh nói là cannot ở nước Mỹ change chúng that. tôi có quyền So được if bỏ you phiếu, were được to quyền bầu, change that, được quyền quyết then định. why did the 58,000 Bạn nên Americans nhớ một cách die? rất Why trớ did the trêu là vị này 300,000 South đang Vietnamese phải die? gọi Why là are you dùng hết tất allowing cả that to những cái happen khả năng thuyết in phục của your, mình để mà and thuyết it's phục you, hội đồng thành phố, it's trong đó nobody có tới else. 4 There's nghị one, viên gốc two, Việt, 3, 4, 4 5 dân of cử you gốc up Việt there, và or một 6 dân or cử 7. không phải gốc Việt. It is your Cho nên nó thấy một cái responsibility cảnh là coi to như là give ngay them trên that đất Mỹ right. mà những người The dân, tax cư dân measure, gốc Mỹ let the citizens vote, phải keep nói the rã họng 1% để mà measure thuyết phục được and những show người the citizens dân that cử this gốc is a Việt ở nước Mỹ democracy, not a để mà monarchy. bầu theo cái Vietnam Veterans America sự backs mong muốn của họ. community in Cho its nên right là to vị vote nào nói and rằng là maintain the proper mấy standards ông for the gốc Việt city lên đây không of làm được cái gì Westminster, thì but the police nhìn department, kỹ lại cái the vấn đề fire nó là như thế. department, the paramedics, Những and cư dân gốc all Mỹ the workers for the phải city. kéo nhau ra Without thành them, phố you're nothing.
nỗ lực rất nhiều what are you gonna để do? có thể thuyết phục Guy decides to call for the police department, các nghị viên, các because dân he has cử an gốc Việt emergency, even though he's a policeman. bỏ phiếu Takes 20, 30 theo cái minutes. mong muốn của You họ. need him there now. We know that something terrible can happen in a matter of 2 to 3 minutes. Có thể nhiều người đã nhìn Some thấy cái điều gentleman found đó, that nhưng mà same có thing nhiều người out giả bộ at, nhắm mắt one để of không your nhìn gas thấy cái điều đó. stations. You know, he's dead. I couldn't believe that. I said, in the city of Westminster, I couldn't believe that. But I don't understand why that right was taken away. That's why Ông vừa mới nói là hundreds of tôi chẳng hiểu vì thousands sao of mà cái veterans, quyền đó both của chúng tôi men and women, đã bị lấy have đi. died Đó, một so lần nữa, you, so một gọi là all of dân us oan have the right to vote. Mỹ gốc You đang cannot cầu cứu, take kêu that cứu với away lại from các us. dân cử gốc Việt, Mỹ And gốc Việt. I did not want to make any mentions of the Quảng Trị issue, but since it's been brought up, I'll say that the Quảng Trị committee, as far as I'm concerned, Cho is thấy nothing but a đang joke. các ông Why? bà gốc Việt ứng doesn't cử get viên news là to đang ngồi ở Americans. cửa trên chứ không phải là There's cửa dưới 13 như mọi người members. I nghĩ. keep seeing 11. Nào There's là 2 alternates. thiểu số với nào là So we had 10 công dân hạng 2. Vietnamese and one Hiện nay American. đang ngồi đằng Why sau couldn't we have 2 Americans cái on it? bàn để Set up mà the ngồi quyết committee. định thì Something là went những wrong. người đa số những người gốc Why? Việt. Còn We ngồi ở phía argued. dưới mà năn Did nỉ we với get lại along very thuyết well? phục đó, Not really. là những người gốc Mỹ Because gốc đó. we argued and argued. They wanted to put the US in the back of the bus. They even agreed. The one thing they agreed on was if it wasn't Dù là for the họ US đang nói những cái military câu gọi air là power, năn nỉ naval hay là đe power, dọa guess what? đi nữa thì họ cũng đang là ở cái cửa dưới. Những cư dân gốc Mỹ này đang phải gọi là cố gắng thuyết phục những lá phiếu của những người dân cử gốc Việt đó. It's just like if Carlos would have 11 Hispanics and 2 Vietnamese. How do you think that vote would go? It would favor the Hispanics, right? You cannot have a committee and set up 2 Americans, Bob Harrison and myself, for failure. And I've mentioned that to you, Tito, and you questioned me on that. So I am a little annoyed because to me, the most important part of this meeting right now is the police department, the fire department, and the city staff. Without them, you are nothing. Some of you might stay, some of you are leaving. But without them, this community deserves the police department, and you have no idea of what a policeman has to go through, or a fireman, a nurse, a paramedic, even the city staff, all the things that they do for you. You must do the right thing, and you have no choice. Có một bạn tên là You don't work for 007 them. Transporter. They don't work for you. Có những cái They comment voted you in and không they thích hợp. trust you. Nói một cách So, nôm with na the là issue of những cái Quảng comment đó Trị Monument, hỗn hào quá you cho have nên là 3 phải tiễn spots bạn ấy đi. at the Westminster Chào bạn Memorial Park. 007 Transporter. That's it. Time's up. Tôi mà nói tiếng Anh thì có lẽ là nhiều khán giả của tôi ở đây sẽ không có đồng ý. Cho nên là bạn sẽ phải đi tìm chỗ khác. That'll be followed by Chào. Jesse and Quan Nguyen. Mayor Ta, Vice Mayor, council members. My name is Kathy Miller, and I've been a resident of this city for 58 years. My heart is beating. Public speaking is like a root canal, but it's too important not to speak up. When I woke up this morning, I did not wake up in a communist state. I woke up in a democracy where I have the privilege and honor of voting. And yet some of you would deny me that right and would deny that right to the residents of this city. And I don't understand it. And I've tried and looked for explanations and I've come up with none. Mayor Ta, Bạn Trọng Nguyễn nói rằng là quyền hạn là ông tổng quản trị của hội đồng thành phố có quyền. Bạn Trọng Nguyễn nói rằng là quyền hạn là ông tổng quản trị, còn hội đồng thành phố có quyền gì đừng xạo nữa. Lại một cái comment là xứng đáng để không có mặt ở đây nữa. Cái comment của bạn nó có 2 điều sai. Thứ nhất là hiện nay là tổng quản trị của hội đồng thành phố Westminster là một cô Mỹ gốc Việt, không phải là ông tổng quản trị. Thứ hai là ông tổng quản trị hay là bà tổng quản trị, nói chung là cái vai trò tổng quản trị điều hành thành phố, nhưng mà phải
for lắng nghe cái sự chỉ đạo other jobs từ that phía you're looking for hoặc and là từ supporting cái a sự tax quyết định measure or từ raising phía Hội đồng thành taxes phố. would Hội đồng thành hinder phố your nói fundraising rằng là ability or cái might make it tượng đài difficult này for you to được run đưa for vào cái position. công viên tự But I know do, that can't be true. thì ông Tổng You quản can't trị be hoặc that bà Tổng quản bonus trị thừa hành cái đó that you would put để your mà nó own hoàn personal thành. interests above the citizens, the Còn residents of this Hội city that đồng you're thành phố sworn nói to represent. cho người dân So I được bỏ beg and phiếu urge để mà you, gia for hạn those of you that are either abstaining hay or không gia voting hạn no, to cái thuế, reconsider thì and allow Tổng both quản trị me sẽ and làm the việc residents để of this mà city thực hiện cái việc the đó. rights that we deserve. Cho nên cái Allow us to make our câu own của bạn cũng decision hoàn to toàn vote on sai this measure. nhé bạn Thank you. Trọng Nguyễn. Cái này nó gọi là gì? Không biết mà tỏ ra nguy hiểm đó. Jesse? Bạn Tâm Nam đó là Quan Nguyen? ban người Việt Nam làm chùm đây mà. Bạn nói đúng đấy, nhưng mà không đúng lắm. Nguyên cả cái bang thì không phải là người Việt Nam làm chùm, nhưng mà tối thiểu là cái thành phố này người Việt Nam là áp đảo. Good evening. Dear distinguished Đây là members một of the City Council bác and the sĩ city gốc staff. Việt, cũng The nằm Quảng Trị trong Ủy ban Monument xây dựng Committee tượng was đài formed tái this chiếm year của by thành the phố Quảng Trị đó, cho Westminster nên City là Council sẽ có to những help cái ý depict, kiến mà construct, ủng and hộ cho cái fundraise việc for the đưa cái monument. tượng đài vào It trong was cái composed công mostly viên of veterans, both South Vietnamese tự and do. Americans, and a few community leaders. We have convened at many meetings and have exhausted hours to reach agreement among our members. On June 29, the committee has voted on the logos of the monument as witnessed by two city officials here. However, 2 weeks later, the city council overruled our decision in favor of a few vocal people here. These people who spoke the loudest, they had the least understanding of the battle. The purpose of some people here is clearly to disrupt and delay the construction of our monument. Unfortunately, they have convinced some of our committee members to pass along information in our private emails so that they can attack us at the city meetings. Some of our committee members were our friends. They shook our hands, but later they colluded with the other side to make Vị petty bác demands sĩ này to cũng give đã wrong chỉ trích depiction những người and đã to tới pick đây để an mà unfavorable gọi là location phá for the ngang monument. cái việc mà xây dựng The tượng đài logos tái of the chiếm two của thành American Quảng Trị ở helicopter Freedom squadron Park, are redundant. ở công viên tự do. These small units Cái vị belong ngồi đằng under the sau US nghe Army tới and đó US thì Marine lắc logo, đầu. which are already on the monument. For fairness, the South Vietnamese had 4 helicopter squadrons involved, but we never demanded them because they belong under the South Vietnamese Air Force logo. The Special Operation logo, the one with the skull, is an unofficial logo. It is neither accepted by the US military nor the US government, but yet the city council listened to the few Bạn here and wanted us to put Trung that Lê Văn nói rằng là unofficial nếu logo như on the chuyện gì monument. mà có lợi cho Did these people even do their history homework? dân thì nên làm, còn muốn làm tượng đài gì The thì Quảng Trị Monument should be nên at quyên an góp easily những người ủng hộ accessible xây cái public này, park chứ where lấy people tiền can thuế take của their dân families thì to visit. đừng nên làm. It should not be a Cái này nó themed có hai private vấn đề land sai where ở the đây. access is restricted. It should Thứ nhất not là be a tượng đài themed này đã place không lấy where tiền there của will thuế be của more dân, mà delays những of người mà construction, which could possibly derail the whole project. trong cái ủy ban xây dựng tượng đài này họ đã làm The nhiều Quảng cái Trị cuộc gây Monument quỹ Committee is tự túc disappointed của that họ our để votes mà were not counted, có tiền and để mà xây instead cái the tượng city đó, listened to the few here. chứ không có Just phải because là our cái skin tượng này color là is different doesn't được mean we're less làm American. nên bởi cái tiền thuế của người Just dân. because Có điều thứ hai là khi mà họ muốn đưa cái Scholarships are still available. Get your offer now at có vấn đề về gcu.edu/myoffer. internet một tí. In 1791, the Fifth Amendment was added to the Constitution, where battle
Cái vấn đề thứ hai là khi mà cái tượng đài này xây dựng bằng tiền thuế, không có bằng tiền thuế nhưng bằng tiền của những người trong cái ủy ban xây dựng họ tự quyên góp. Nhưng mà khi mà họ muốn đưa vào cái công viên của thành phố, tức là công viên công cộng của thành phố đó, thì có một số người chống đối. Thì nếu mà có đưa vào đó thì nó sẽ được tôn tạo, nó sẽ được giữ gìn bảo trì bởi cái ngân sách của thành phố, thì đúng là lúc đó là sẽ tốn cái ngân sách của thành phố. Nhưng mà vẫn là cái câu của bạn nói rằng là nếu như chuyện gì mà có lợi cho dân thì nên làm. Thì vẫn có thể lý luận rằng là dân trong thành phố Westminster, trong đó có nhiều người dân gốc Việt, mà đối với họ xây dựng cái tượng đài này và bỏ trong cái chỗ công viên tự do đó là cái việc làm có lợi cho họ, tức là cái làm có lợi cho dân của thành phố Westminster, mà dân gốc Việt là một thành phần ở trong đó. Phải hiểu một cách cặn kẽ nguồn cơn cái vấn đề để mà có thể có những cái comment nó có giá trị về mặt thông tin hoặc là giá trị về mặt trao đổi. Michael Tusley, followed by Max Stewart. Bạn Khoa Nguyễn hỏi, bạn Minh Khoa hỏi rằng là cho em hỏi tại sao cộng đồng người Việt không đòi hỏi những quyền lợi khác mà chỉ xoay quanh việc đặt vị trí của tượng đài Rất đơn giản là tại vì đối với họ cái vấn đề đặt tượng đài ở đâu, đặt tượng đài ở một cái chỗ trang trọng như là công viên Freedom Park kế bên cái tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ là cái vấn đề quyền lợi đó là quan trọng đối với họ. Và họ đầy đủ cái quyền của một công dân của một thành phố Westminster để đòi hỏi như thế. Họ sống ở đó, họ đóng thuế ở đó, thì phần nào họ cũng đóng thuế cho những cái phúc lợi như vậy. Cho nên họ đòi hỏi là phải. Đó là đối với họ cái chuyện đó là quan trọng. Còn tại sao không đòi hỏi những cái quyền lợi khác? Thực ra mà nói cũng không phải là không có đòi hỏi những quyền lợi khác. Cũng có đòi hỏi những quyền lợi khác, nhưng mà lúc khác. Lúc nào nó có chuyện của lúc đó. Lúc khác họ sẽ đòi hỏi cái quyền lợi về những cái vấn đề nhà cửa, vấn đề những cái dịch vụ khác, vân vân. Nhưng mà không phải là lúc này, không phải là tối hôm nay. Mà ngoài ra cũng phải nói rằng là nhiều cái dịch vụ ở nước Mỹ này nó đã có sẵn rồi, không có cần phải đòi hỏi nữa. Thí dụ như là cái vấn đề mà những cái chi phí cho những người già để được hưởng chi phí y tế thì nó đã có sẵn rồi, không cần phải đòi hỏi nữa. Hay là những cái tiền bạc giống như là tiền food stamp, tức là tiền trợ giúp thực phẩm, nó đã có sẵn từ cái hệ thống y tế, cái hệ thống quyền hành của chính quyền rồi, không cần đòi hỏi gì nữa, tại nó đã có sẵn hết trơn rồi. Không cần thiết, không tới phần họ phải đòi hỏi. Xã hội này nó đã được thiết lập hàng nhiều trăm năm rồi, nó đã có nhiều cái nó đã có sẵn hết trơn rồi. Cho nên nhiều cái chuyện đã có sẵn hết rồi, thì bây giờ cái chuyện nào mà chưa có mà họ treo là quan trọng thì họ đòi hỏi, đơn giản vậy thôi. Trong trường hợp này là đòi hỏi cái chỗ đặt cái vị trí tượng đài ở đâu cho nó gọi là đúng cái mong muốn của họ, đó là cái điều quan trọng. If either one of you would have done that in one of my meetings, when I ran companies, I would have called you to my office and I would have fired you in a heartbeat. I have an idea that Khi định nguyện là chuyện tượng đài này hình như tranh luận cũng đã khá lâu rồi. Phải không anh Lân? Ở đâu đó 1-2 năm rồi. Đúng rồi. Từ hồi trước Covid hay là trong Covid kìa. Dù là cái chuyện này có thể đối với một số người ở nơi khác, hoặc là đối với số người Mỹ ngay nơi này, hoặc là đối với một số người ở Việt Nam với cái quan điểm hoàn toàn ngược lại, chống lại,
thì là không quan trọng. Nhưng mà đối với một số cư dân có quyền lợi, có nghĩa vụ ở ngay trong thành phố này thì họ lại, đối với họ là rất quan trọng. Cho nên là cái chuyện đó là tranh luận 1-2 năm, chứ tranh luận chục năm họ cũng vẫn làm như thường. Chuyện đó là hoàn toàn nằm trong cái quyền của họ có thể được làm. Và chính quyền được lập ra để làm những cái chuyện từ A tới B, từ A tới Z, từ A tới Z thì có những chuyện lớn, có những chuyện nhỏ, có những chuyện lớn với người này nhưng mà nhỏ với người khác. Well, if the committee makes a decision, what do we need you lot for? Makes no sense to me. And then you ask the city manager what it would cost, and she gave you a ballpark figure of $20,000, which was probably lowballing it. Now, we've got no money in this city. How can you just waste another 20 grand? Bạn gọi là quảng cáo, nói rằng là tượng đài Quảng Trị chiếm được bao nhiêu năm và đóng góp gì cho thành phố cổ Quảng Trị mà đòi xây dựng ở một nước đang ở nhờ. Nếu xây dựng thành cổ Quảng Trị mà chỉ để gây hận thù thì có nên xây? Này nó 2 điểm sai ở đây. Thứ nhất là một nước đang ở nhờ thì không có ai ở nhờ ở đây cả. Tất cả mọi người tới cái đất nước này đều thành ra cái quyền lợi giống nhau cả. Có thể có người tới trước, có người tới sau, có người tới bên phải, có người tới bên trái, nhưng mà đều là tất cả mọi người tới đây quyền lợi giống nhau, nghĩa vụ giống nhau hết. Không ai ở nhờ ai cả. Không phải dân da trắng ở nhờ, mà cũng không phải dân da đen ở nhờ, mà không phải dân da vàng ở nhờ. Tất cả mọi người với cái hệ thống ở đây thì nó đều quyền lợi nó ngang nhau cả thôi. Cho nên cái chuyện mà một nước ở nhờ thì quên nó đi. Còn cái phần mà nói là nếu xây dựng thành cổ Quảng Trị mà để gây hận thù thì có nên xây, thì lại đối với những người quan tâm tới cái vấn đề xây thì họ không phải là xây để hận thù, mà xây để mà tưởng nhớ lại và cũng như là để truyền lại cho những thế hệ về sau. Theo cái quan điểm riêng của những người xây dựng và muốn xây dựng. Bây giờ chúng ta nghe một vị có lẽ là sẽ phát biểu bằng tiếng Việt. Kính chào ông thị trưởng Tạ Đức Chí. Kính chào ông phó thị trưởng Menzo, thị trưởng cao sư Kimbi Hồ, nghị viên Tài Đỗ, nghị viên Nguyễn Mạnh Trí. Good evening, Mayor Tha, Vice Mayor Manzo, City Council Member Ho, City Council Member Do, and City Council Member Win. Trận tái chiến của vùng Quảng Trị năm 1972 là một trận chiến nổi tiếng khắp thế giới theo dõi, không những cho toàn dân quân miền Nam cũng để vinh danh quân đội đồng minh, những chiến binh của quân đội Hoa Kỳ đã tham gia trận đánh tái chiếm cổ thành Quảng Trị. Có hàng trăm phi vụ của quân đội đồng minh Hoa Kỳ đã thả bom và thả những quân nhân nhảy dù xuống để yểm trợ trận đánh cổ thành Quảng Trị. Và như phi đâm Pháp để nhớ về lịch sử của trận đánh năm nào. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Chả hiểu là thành phố này làm ăn cái kiểu gì mà lúc thì có tiếng, lúc thì tắt hẳn tiếng của người ta đi. It's a battle that is known around the world. Not only that the army of the
Republic of Vietnam participate in battle. That battle was also fought by our U.S. ally. There were hundreds of air missions by our U.S. ally, as well as naval artillery. Our U.S. ally have dropped bombs as well as paratrooper to come and join and participate in the fight to retake the ancient city of Quảng Trị. And because of the support from our U.S. ally, as well as the fight, the courageous fight by the South Vietnamese army, we were able to retake the ancient citadel on September 16, 1972. The sacrifice that was made by the South Vietnamese army, as well as our U.S. ally, deserve a place so that the sacrifice could be honored. And that place should be a place Bạn Tâm Nam nói rằng là đó là tự do ngôn luận. Đó anh Lân. The Ở monument needs Mỹ, to be placed at khi a đứng place trước that hội is đồng thì solemn, phải nói tiếng that Mỹ. is safe, Cái and đó that đúng ở một would số thành phố attract, khác, nhưng không đúng a lot đúng of ở thành phố tourists, này. such Thành phố as này đã Freedom ra những cái Park. nghị quyết và So ra những thank cái văn you bản for và ra những listening. cái chính sách Former rằng là cư dân Marine tới Lieutenant đây Colonel nếu không phát biểu Lee bằng tiếng Quy Thi Anh được Tran. thì sẽ phát biểu bằng cái tiếng mà họ mong muốn. Thí dụ như tiếng Việt hay là tiếng Spanish hay là tiếng nào khác. Thì thành phố sẽ cung cấp cái dịch vụ dịch thuật, mặc dù nó cũng khá là mắc tiền. Một đêm như vậy cũng phải vài trăm cho cái người thông dịch. Vân vân. Cho nên có những cái câu mà mình khẳng định nó không phải đâu. Ở Mỹ đứng trước hội đồng thành phố thì phải nói tiếng Việt, phải nói tiếng Mỹ, không nhất thiết phải như thế. Tùy theo cái quy chế của mỗi thành phố. For hearing me Phố and my Westminster thì không phải concerns như vậy. earlier today about the traffic and safety issues in my neighborhood. I do look forward to picking up where we left off prior to COVID. Unfortunately, I am fully aware that the only way we will be able to make it happen is if this council votes to place Measure SS on the ballot. My grandparents purchased their home, now my home, here in Westminster in 1962. I was born at Westminster Hospital nearly 2 decades later. 8 years ago, my grandmother died in that same hospital, 4 days before my 35th birthday. A year and a half later, I held my grandfather's hand as he took his last breath in my family room. The family room he built with his own hands in the house he and my grandmother bought all those years ago. Much of my childhood and adult life has been right here in Westminster. I've lived in Texas, I've lived in Florida, and other cities here in California, but I've always managed to find my way back to my first home. I now face hard choices that include having to sell my home and leave behind the history and the memories my family have here. All of these choices hinge on what this council chooses to do tonight with Measure SS. Time and time again, residents have stood before this council begging and pleading for this council to allow the voters the right to vote. While many of you are behaving as though this city is under authoritarian rule, let me remind you, it is not. We are a democratic republic. The people govern the people, and you are here merely to represent us. This shouldn't even be a debate. You should have opted to place Measure SS on the ballot the moment the word bankruptcy was uttered. I urge you all to make your personal opinions towards Measure SS known on your own personal ballot. All we want is for this council to let us vote. Let us vote. Tất cả những điều chúng tôi muốn là hãy để cho chúng tôi bầu. Hãy để chúng tôi bầu. Let us vote. Let us vote. Let us vote. Cô này đang khẩu hiệu luôn. Hãy để cho chúng tôi bầu. Hãy để cho chúng tôi bầu. Let us Hãy vote. để cho chúng tôi bỏ phiếu. Let us vote. Hãy để cho chúng tôi bỏ phiếu. Let us vote. Cô đứng cô nói cho hết giờ thì thôi. Vote. Let us vote. Let us vote. Let
us vote. Một lần nữa là Let cô đang us vote. yêu cầu để cho cư dân thành Let phố us được vote. bỏ phiếu cho cái Let us cái luật vote. mà gia hạn Let hay là không gia us hạn cái vote. thuế đó. Let us vote. Let us vote. Let us vote. Cô đang Let khô khẩu us hiệu vote. để mà thuyết phục Let hội đồng us thành phố, trong đó có vote. 4 Let dân cử gốc us Việt, vote. một dân cử không phải là gốc Việt. Let us vote. Let us vote. Let us vote. Let us vote. Let Cô us đang vote. sử dụng hết cái phần Let 5 phút us của cô vote. để mà Let chỉ hô us khẩu hiệu. vote. Hãy để cho chúng tôi Let bỏ phiếu, us vote. Let chứ đừng us có gọi là không có vote. cho chúng tôi bỏ phiếu Let mà quý vị us gọi là gạt vote. ngang qua một bên. Let us vote. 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 Let Bạn us vote. đến bao giờ nó là Let 4 người us Việt Nam cũng vote. chẳng làm gì được. Thực ra Let là không có đúng us đâu. vote. 4 người Việt Nam đó Let chỉ cần us 3 phiếu trong vote. số họ Let là us có thể vote. thông qua bất cứ hoặc Let là us vote. ngăn chặn bất Let cứ những us cái vote. Let chính sách us hoặc là vote. nghị quyết gì của thành Let phố. us vote. Có điều Let là us vote. trên thực Let tế thì us họ cũng vote. là ở 5 Let phe 7 us phái, thành ra vote. là Let cái us vote. quan điểm của họ rất khác Let nhau, cho nên us nó không phải là vote. cứ 4 người Việt Nam là chúng lại làm theo cái kiểu mà gọi là bầu lấy được theo cách Mine Việt Nam đâu, went. không phải như thế. Is mine went here? Cô Mine đã hô khẩu hiệu hết giờ remain đi went. xuống. Okay, thank you. Next up is Tony Bui, followed by Nguyen Thắng, followed by Người kế tiếp là Tony Bùi, sau đó là Nguyễn Hùng hay là Nguyễn Hưng, rồi Nguyễn Bình Quang. Nguyễn Hùng hay là Nguyễn Hưng, Tony Bùi trước. Good evening, Mayor, and good evening, City Council members. And also good evening to all the officers and police officers too. You have been working hard to keep the meeting in order. And we just heard people ask for, let us vote. That means you cannot stop the people from voting for their right. Last time, some people, especially Kimberly Ho and Tidal, bring the issue of Measure C to stop the people from voting for mayor. But then they not succeed. They fail. And it cost the city $300,000 or $400,000. That's a big dent into our budget. That is why we are in the brink of bankruptcy. See, you are talking about bankruptcy, but you don't know who is the culprit to make the holes in our budget. So that is Kimberly Ho. She's scared, she's run away. I hope she will be here to hear my complaining. I am the one who signed the signature to endorse her to run for city council 4 years ago. But then I was frustrated because she did not follow the rules of our city council.
And also, you know, the Quảng Trị monument issue has been dragging for 4 or 5 years. All of you, 5 of you, including her, already approved the Quảng Trị monument number 1. And then when they are about to install, 3 of you, Taido, Menzo, and Kimberly Ho, stop it completely, and you make the decision that no more monument in Freedom Park. That is why you take the blame for dragging the problems. People want to put the Quảng Trị monument there, and now you make the decision, already no monument there, and then you want to reverse it. This is not a game for the children to play. Sometimes you say yes, and then next time you say no, and then the next other day you say, okay, that's really bad for our city. It's dragging, and make the big holes in our city budget. That is why some of the people call Kimberly Ho is Kimberly Holes, because they make a big holes in our budget. See, this is Kimberly Holes. So please, you should know the real problems of our city. And also, where's Kimberly Ho? You hiding from me? Too bad. So Ho already called horrible decision and horrid policy. Horrible, that means changing, and keep changing. Kimberly, I would like to talk to you directly here. Don't hide in the side there. Because when Ông Tony Bùi đang support Ho, phát biểu và tập trung vào chỉ trích bà Kimberly Ho. To the city, but actually she bring Và tất horrible nhiên trong vai decision. trò He make a big nghị holes viên trong to cái thời our điểm budget. này của cái buổi họp thì bà chỉ có thể ngồi để nghe mà thôi, không được quyền nói lại. Which was advocated by Kimberly Ho. So that's why, Kimberly, your name have a L. Lee, that means life. But you follow the wrong route, and L become lies. L become lust for power. L Chào nghị viên Phát Bùi, cảm ơn anh đã tham gia và giải thích cho nó rõ về những cái phiếu lá phiếu cần thiết để mà thông qua hai cái vấn đề quan trọng của tối hôm nay. He's a hero. But if you follow the wrong direction, you will be man with zero dignity. So everything depends on you. And Mr. Taido, your name Tai is talent. But you follow the wrong direction, it will be terrible disaster. Tai. That's it. That's what I want to. Time's up. Thank you. Rõ ràng là ông cũng có cái tấn công vào cá nhân của hai nghị viên đó. Thường thì ông Tài Đỗ sẽ nhắc ông Chí Tạ là thị trưởng phải ngưng lại những cái vụ mà những cái giây phút mà tấn công cá nhân. Không thấy ông Tài Đỗ lên tiếng, cũng không thấy ông Chí Tạ lên tiếng. Good evening. Lời nói đầu tiên của tôi tên là Nguyễn Thị Quỳnh Hoa, người con của dân Quảng Trị. Good evening. First of all, I would like to say that my name is Hoa Nguyen Thị Nguyễn. I am, or I was from Quảng Trị. Quảng Trị. I was born there. Quảng Trị. In Quảng Trị. Kính thưa quý ông, kính thưa ông thị trưởng, phó thị trưởng, quý nghị viên và city staff. Con dân Quảng Trị chúng tôi xây dựng tượng đài tái chiếm cổ thành Quảng Trị là nơi để tri ân các chiến sĩ và dân Quảng Trị đã hy sinh và những người còn sống đã tham gia trận chiến
nên phải xây dựng trên công viên thành phố, chứ không phải trong nghĩa trang như West Memory Park. Your Honorable Mayor, Vice Mayor, City Council Member, and City staff, the monument, the Quảng Trị Monument, is a monument to honor the sacrifice as well as to express our attitude for the sacrifice that was made by the service member who lost their life, who sacrificed their life, as well as to honor those who are still who participate in that battle but are still alive. And because of that, it needed to be placed at a public park and not a cemetery like West Memorial Park. Tôi và công dân Quảng Trị xin quý vị đừng kéo dài thì giờ nữa. Hãy biểu quyết location ngày hôm nay. Xin chọn một công viên an toàn nhất trong thành phố. Trân trọng kính chào quý vị. I, along with the people of the city of Quảng Trị, are asking you not to drag this on. Please, let's vote on the location and please choose the safest public park in the city for this monument. Respectfully, thank you. Next speaker is Tri Nguyen, followed by Tri Nguyen. Người kế tiếp phát biểu là Trí Nguyễn. By Major Carlos Musso, Councilman Taido, Councilman Charlotte Nguyen, Councilwoman tại Kimberly Hồ. Tôi tên là Nguyễn Minh Trì, một công chức của tỉnh Quảng Trị, Việt Nam Cộng Hòa. My name is Tri Nguyen. I was a civil servant of Quảng Trị province of the Republic of Vietnam. Tôi xin trình bày về monument là tái chiếm cổ thành Quảng Trị. I would like to talk about the monument for the retaking of the Quảng Trị Citadel. Quý vị đã kéo dài thời gian thảo luận về Quảng Trị Monument qua nhiều buổi họp, làm cho resident than phiền rằng buổi họp nào cũng đem ra tượng đài Quảng Trị. Chúng tôi xin quý vị stop playing games. You have prolonged the discussions about the Quảng Trị Monument through many meetings, and this caused the residents here to complain about the monument because you have made it the subject of all the meeting all the time. So please stop playing games. Quảng Trị Monument là nơi để tri ân các chiến sĩ đã hy sinh trong trận chiến và đồng thời cho những người còn sống phải được xây dựng trong một public park chứ không phải một nghĩa trang như West Memorial Park. The Quảng Trị Monument is a place where we could pay tribute to the sacrifice that was made in that battle, as well as to honor the survivor of that battle. And because of that, it must be built at a public park, not a memorial park like West Memorial Park. Quảng Trị Monument sẽ là public property sau khi xây dựng xong, phải được xây dựng trong một public park. Because the Quảng Trị Monument will be a public property after it's built or construction. And so because of that, it must be built or placed at a public park.
Xin đừng kéo dài thời gian nữa. Hãy vote ngay hôm nay về location của monument trong một public park an ninh nhất. Please do not waste any more time. Vote it today. Vote that the để cho cử tri City Westminster quyết định. although I'm not a voter or citizen or a resident of the city of Westminster, I support that measure as be placed on the ballot in the next election so that the resident of the city of Westminster could decide it. Yeah, right. Cảm ơn quý vị. Thank you. The next speaker is from Việt Youth Media, followed by Terry Rains. Có lẽ là trên màn hình là ông Khải Đào sắp sửa có sự phát biểu. Good evening everyone. Đúng rồi, ông Khải Đào. Hôm nay là buổi họp cuối cùng trước khi bước vào mùa tranh cử. So tonight's meeting is the last meeting before campaign season. Còn 2 ngày nữa là hết hạn ghi danh ứng cử. There's only 2 more days before one can file paperwork to run. Có lẽ quý vị và những đàn em tay sai của quý vị đã rút đơn và nộp đơn để tranh cử. Perhaps you and your latchkey have taken out paper and file so that you could run for offices. Nhưng sau khi nghe cư dân phát biểu và yêu cầu quý vị do the right thing, tôi không biết quý vị có biết cần phải làm gì chưa? So now that you have heard the voice of the people for tonight, I don't know if you know what you needed to do tonight. Vì vậy, tôi nghĩ cần phải nhắc nhở quý vị về bổn phận, trách nhiệm và vai trò của quý vị. And because of that, I think I need to remind you of your role, of your duty. Quý vị là thành viên hội đồng thành phố, quý vị có bổn phận phải lo cho tương lai, an ninh, trật tự, môi trường, phúc lợi và tương lai của thành phố, cũng như tất cả các cư dân trong thành phố, không chỉ riêng một sắc dân cộng đồng nào. As council member, you are supposed to be concerned with the safety, the welfare of all residents of the city of Westminster and not just member of a particular community. Vấn đề không phải là quý vị ủng hộ hay chống đối việc duy trì mức thuế ở 8.75%. The issue is not whether you support or against the maintenance of the tax rate at 8.75%. Quý vị không thể quan tâm đến chủ trương của đảng của quý vị. You should not be concerned about the policy of your particular party or party affiliation. Gia hạn khoản thuế phụ trội 1% là quyền quyết định của cư dân, không phải do quý vị hoặc đảng của quý vị quyết định. The maintenance or extension of the tax rate, the 8.75% tax rate, is the right of the people of the city, not yours. Quý vị không có quyền cản trở người dân thực thi nghĩa vụ và quyền lợi của họ. You have no right to be in the way of the resident of the city to exercise their right to vote. Thị trưởng Chí Tạ, ông là người đã gián tiếp khiến cho thành phố Westminster phải lâm vào tình trạng phá sản. Mayor Thar, you indirectly push or cause the city to be on the verge of bankruptcy. Nếu không duy trì mức thuế hiện nay, Westminster sẽ phải phá sản và sẽ bị giải thể.
if the current tax rate is not maintained, this city would be in bankruptcy and it might have to be dissolved. Nếu ông nghĩ rằng không cần gia hạn 1% thuế sales tax phụ thu, tại sao ông không tìm cách giúp cho tình trạng kinh tế của Westminster tăng trưởng trong suốt 20 năm ông ngồi trong hội đồng thành phố? And if you think to maintain this 1% tax increase in the tax rate is not necessary, then what have you done for the economic or financial health, well-being of the city for the last 20 years that you are on the city council? Bao lâu nay ông không thông báo cho đồng hương Việt Nam biết về tình trạng tài chính của Westminster? Ông bị dân dựng bia mộ để kiếm phiếu. So all this time you have not informed the Vietnamese resident of the city of Westminster about the financial well-being of the city. You pull a fast one on them. You build monuments so that you could get vote from them. Cho đến giờ này, ông vẫn chưa trình bày hết sự thật cho đồng hương Việt Nam, không hề có một chút cố gắng hoặc kế hoạch hành động gì để giải quyết tình trạng Westminster sắp bị giải thể. Up until now, you have not informed the Vietnamese resident of the city of the city's financial distress. You have not done anything toward helping solving this problem that the city might be bankrupt and dissolved. Ông giấu nhẹm chuyện này, ông không trưng cầu dân ý hoặc đáp ứng nguyện vọng của cư dân. You hiding this. You do not honor the wishes of the resident of the city. Giống như tôi đã nghe gần 100% cư dân phát biểu trong buổi họp tối nay. From what I heard, almost 100% of the resident who spoke up tonight support this support the measure SS to be placed on the ballot. Ông nhảy tàu, ông lợi dụng quan hệ và những âm binh tay sai YouTubers cũng như guồng máy thu phiếu để ra tranh cử chức dân biểu tiểu bang Địa hạt 70. You jump ship, you use your connection and also your latchkey YouTuber so that you could get vote to be on to get your assembly seat. Ông Charlie Nguyễn Mạnh Trí. And now to Mr. Charlie G. Nguyen. Ông đang ra tranh cử chức thị trưởng thành phố Westminster. You are running for to be mayor of the city of Westminster. Nhưng ông không hề quan tâm đến nguyện vọng của cư dân. But you have never cared about the wishes of the residents here. Ông không dám do the right thing, làm tròn trách nhiệm của ông. You would not dare to do the right thing to perform your duty. Để bỏ phiếu yes thông qua dự luật SS để thành phố có thể yêu cầu Ủy ban bầu cử quận Cam tổ chức trưng cầu dân ý trong mùa bầu cử vào tháng 11 năm nay. To vote yes so that measure SS could be placed on the ballot by the register of voter to be voted by the resident in this upcoming election in November. Vì mang thân phận đàn em tay sai, ông phải cúi đầu làm theo lời chí tạ. Because of you being junior, being a latchkey, so you have to bow your head and do things that Rita want you to do. Hai ông không có quyền bỏ phiếu no hay yes. Vì như vậy là đã tước đi. Xin lỗi, hai ông không có quyền bỏ phiếu no hay abstain. The two of you don't have the right to vote no or to abstain. Vì như vậy là tước đi cơ hội của cư dân để họ có quyền tự quyết định tương lai của họ trong mùa bầu cử này. Because if you do that, you would be stripping the right of the resident of the city to decide for themselves in this upcoming election. Giống như nãy giờ mọi người đã phát biểu rồi.
And just like everyone who have spoken up here tonight, Để kết luận một lần nữa, tôi thật xấu hổ khi có những dân cử gốc Việt như quý vị. in conclusion, I am embarrassed to have elected official of Vietnamese descent like you, Chỉ lo vinh thân phì gia, kéo bè kết đảng để trục lợi. who just want to benefit yourself and your faction. Nhưng quý vị không chỉ tha hóa, phải tự vấn lương tâm, làm cho gia đình phải mang tiếng. You have done things that are unconscionable, and that brought shame not only upon yourself but your family. Quý vị khiến cho tôi phải xấu hổ, khiến cho cư dân, các cộng đồng khác phải bất bình, phẫn nộ, lên tiếng phản đối. You have done things to cause me to be embarrassed, to cause member of other community to be upset so that they had to speak up. Tôi hy vọng trong mùa bầu cử này, đồng hương sẽ không bỏ phiếu cho quý vị hoặc những đàn em tay sai của quý vị. And I hope that in this upcoming election, our fellow countrymen will not vote for you or your latchkey. Thank you. Time's up. Terry, Rains. I would rather speak before a full council. Good evening, Terry Rains, Westminster, the #1 speaker, highlighter, or headliner, I should say. We Tôi là lost một a cư very dân của special thành woman phố on Friday, Westminster Joey và tôi cũng là Nogenbauer. Joey người served gọi là this đặt tựa community số 1. tirelessly. Rest in peace, Joy. Your legacy will live on forever. Item 3.9 shows violent crime is up 62%, yet 3 council members seem hell-bent on defunding our police department. Item 5.1, how the hell does the city purchase 8 properties from the RDA successor agency without recording the deeds properly? Who is responsible for that and who is now and what else is going to be uncovered? Geez. Oh my God, there were 2 Quảng Trị monument agenda items tonight. Are you effing kidding me? Residents are so sick of hearing about this damn monument and so sick of council wasting so much time on it instead of focusing on the real priorities like our fiscal Tôi quá mệt mỏi vì emergency and the cái sunset of hội đồng major này là assets. toàn cái chuyện gì That đâu is không mà what không tập tonight's trung vào meeting những is chuyện cần supposed to thiết. be about. Councilwoman Ho, what the F is item 5.4? I Hỡi can't bà keep up with Kimberly your Ho, flip-flopping on bà chữ issues bậy. and alliances. Your friend Andrew Doe just hired former Assemblyman Van Tran, aka the godfather of Little Saigon's political mob, as his chief of staff. So you want your house-sized monument monstrosity at Westminster Bà Park, đem a park tên từng dedicated dân to cử our ra và disabled xử. youth, and you want the Quảng Trị Victory Foundation's monument at Sid Goldstein Freedom Park? Oh, hell no. You are out of your ever-loving mind, woman. Their monument is in San Jose. Their attorney stated they don't want any part of this. The only acceptable location is Westminster Memorial Park, period. I spoke at the monthly veterans event at Freedom Park on Sunday. Veterans will not tolerate any more monuments in Freedom Park. Vice Mayor Manzo, the sole voice of reason here, actually listened to the over 100 Bà nói public luôn comments, cả ông phó thị vehemently trưởng opposed to là người stealing duy any nhất more không of our phải precious gốc park Việt. space for more Manzo. monuments. The rest of you had better listen to and leave our parks alone. The most important Và item nói tới tonight, tất cả mọi người 5.2, hãy để putting cái công viên extension của of the chúng tôi sales tax đừng có measure đụng on the vô. November ballot and letting Có us nghĩa là đừng vote có on đưa it. tượng đài vô đó. Residents have a fundamental right to vote on the fiscal health and future of our city. Our elected officials must not stand in the way of us exercising that right. Statistically, over 70% of likely voters will vote yes on keeping the existing 1% tax to preserve public Tôi đoán safety rằng and là tất essential cả những người services per ta the sẽ bầu survey. cho cái vấn The đề mà đồng ý 1.25% option should not be pursued at this đồng time. ý gọi là I reached out gia to the hạn city cái số attorney thuế and đó. city manager about the horrible wording of the proposed measures and provided a complete rewrite of both. No response. How the hell can you leave public safety out of the major title or the word essential in front of services or put a dash between no and tax, but not between tax and increase? Mr. City Attorney and your consultants, this is unacceptable. Mayor Ta, you have been on council for 16 years, 10 years as mayor, but you have done nothing to Hỏi improve ông our Chí Tạ, city's ông đã financial ngồi ở đây position. 16 năm rồi You mà ông and chả làm được cái gì Charlie hết. campaigned hard against Measure C, saying we must keep our right to vote for mayor, but you refuse to let us vote on saving our city. Abstaining is chicken shit. You have a duty to vote on the issues before you and carry out the people's business. And if you refuse to vote to put a measure on the ballot,
We will campaign hard against you and fully support Deidre Tu-Ha Nguyen for State Assembly 70, and your legacy will be bankrupting Westminster and Little Saigon. Councilman Nguyen, you have been on council for 4 years. Yeah, Councilman Nguyen. Yeah, Councilman Nguyen. For 4 years, and also have done nothing to improve the city's finances, and now you're running for mayor. Ở đây 4 năm In rồi. 2020, you supported putting a measure on the ballot, and you must do so tonight. If you do not, we will campaign hard against you and make sure all the voters, especially the Vietnamese voters who overwhelmingly support extending the tax measure, know it's you that failed them. And Nếu mà Councilman bà Doe, không bầu cho I am ủng hộ most cái việc này thì tôi disappointed sẽ in vận you. động cho You những have người lost so many bỏ phiếu, supporters, kể cả những including người me, gốc Việt over your position on the mà Quảng Trị ủng hộ cho Monument, cái and việc most tăng importantly, your tiếp tục obstinate, giữ cái thuế này đó. unjustified refusal to let us Biết vote on rằng this chính bà thus là cái far. người You are a hại nó. police officer, for God's sake, in a city with a tax rate of 10.25%. So why the hell do you want to defund our own police department? Step up and do the right thing tonight, or we will Hỡi quý vị, campaign hãy bước hard tới và làm điều against đúng you trong in tối the hôm nay. mayor race and make sure the voters, all the voters of this city, know that it was you that failed them and this Tôi city. muốn cho tất You know cả what? những người I don't give a cử tri ở Westminster biết rằng how nếu mà any có of hỏng you là on this do chính quý council vị làm hư chuyện. irresponsibly vote. If you irresponsibly vote no at the ballot box, I don't really care. But tonight, the 5 of you must let us vote. Let us vote. Tối nay, Let 5 us người trong quý vote. vị phải Let quyết us định cho chúng vote. tôi gọi là Let bỏ phiếu. us Phải để cho chúng vote. tôi bỏ phiếu. Let us vote. Hãy để cho chúng Let tôi bỏ us phiếu. vote. Let us vote. Time's up. Is there anyone else here in the Một audience cái who buổi wishes to speak that did not họp như thế này have an nó rất nhiều màu opportunity to sắc submit khác their, nhau, từ bà Bùi Kim sacrifice? Thành cho tới bà Terry Ray. Terry Rain. Okay, then we'll move over to our Zoom speakers, and we did have a couple Có of ai ở trên Zoom prayer hay requests. không? Hung Nguyen, you may unmute yourself on Zoom and begin speaking. Yes. Can you hear me? Yes, please go ahead. Một người ở trên Zoom bắt đầu phát First of biểu. all, I want to Đó là say, ông nhìn theo cái hình là ông Nguyễn Phương Hùng đó, congratulations to ở thành phố Christine Gordon, Westminster. the city manager. Secondly, I would like to Và kế bên là một cái đồng let hồ us chạy as xuống a tax 5 phút. prayer request to put tax measure on the November 8, 2022. Extend the measure SS. Don't defund the police. I believe every Westminster Ông resident in this room Nguyễn Phương do Hùng đề nghị là receive không a được letter cắt like giảm I ngân sách have của cảnh on sát. my hand. Is that from Westminster Police Officer Association? The minimum you may be donate a $50 up to $1,000 for VIP. So let's do it to show you support police. We need to keep a police in Westminster. Hãy cho thấy là quý vị làm đúng. Chúng ta cần cảnh sát Westminster. I go to my speech and everybody received my letter already, so they know what I'm going to talking. So Tôi đã gửi cái lá thư cho mọi người rồi, mọi người đang biết tôi đang nói gì. About this one, because the item is not in agenda. Nobody say anything. So to Honorable Mayor Chita, Honorable City Council Member, Honorable City Manager and City Lawyer, through New Kelly, ROV, Attention Honorable Rob Bonta, Attorney General California, and District Attorney Todd Spitzer, Orange County. This subject, I already made a complaint on 2018, and Mr. Nam Quan Nguyen were removed from Traffic Commissioner in City Westminster. Now I heard he going to
voting on a November as a council member at the District 4. So today I opposition to Mr. Nam Quan about lack of moral character and violation of the resolution Ông Nguyễn Phương 4953. Hùng nói rằng là ông Ladies đã and từng gentlemen, phản đối ông Nam Quang trước đây và thành phố đã rút khỏi cái nhiệm vụ của ông ấy trong vai trò ủy viên giao thông đó. Giờ đây ông cũng phản đối ông Nam Quang ra ứng cử vào hội đồng thành phố vì một số lý do. Hải ngoại Media Services. Today, I am writing a complaint about events relation to council candidate District 4, Westminster, Nam Quan Nguyen. Mr. Nam Quan Nguyen have serious violate resolution 4953 of the city of Westminster through the event on November 9, 2019, and deliberately conceal the non-declaration to continue to accept the position of traffic commissioner and submit his application as well. Repeat violation of the criminal law of California and the United States. Number one, request Mayor Chita to immediately fire the city staff and traffic commissioner named Nam Quan Nguyen. This one Chita already did. Thank you very much. Number two, withdraw mayor support for Mr. Nam Quan Nguyen as the supervisor. Andrew Doe did the day after the meeting of the Ông kể rằng là với cái sự phàn nàn của ông thì ông Chí Tạ đã rút ông Nam Quang ra khỏi cái vai trò ủy viên, rồi ông Andrew Đỗ đã rút lại cái lời ủng hộ trong vai trò của quận Cam. The Orange County District Attorney and California Attorney General to check the past history of a candidate Nam Quan Nguyen. As far as I know, who have và bây giờ ông muốn yêu cầu là kiểm tra lại cái tư cách ứng cử viên của ông Nam Quang như thế nào đó. Ông nói có những cái vi phạm về tội hình. I'm sorry, but violation lead to separation from while by court retraining order on April 2000. Ông Nguyễn Phương Hùng đã hết giờ. The next speaker. This Robert Harrison. I don't see him. Oh, you may unmute yourself and begin. Can you hear me? Yes, go ahead, please. Overwhelmed, inspired by the citizens of Westminster, speaking on Measure SS. City Council, listen, another no-brainer, put it on the ballot. Now the Quảng Trị Monument. The last City Council meeting, when talking about placement of the Quảng Trị Monument, only one on the council saw all sides, felt everyone's pain, and spoke logically with intelligence. That person was not concerned with his or her political survival and voting base, showed comprehension, a general interest in all citizens of the city of Westminster, based upon all public comment made to the City Council, Parks and Recreation Commission, and the Quảng Trị Committee. That was Vice Mayor Carlos Manzo. He was the only one looking out for what is best for the city of Westminster. There is no need for financial cost, legal liability, repairs, replacements, vandalism, personal damage, lawsuits, burden on the Westminster Police Department. Let's talk about fake news. It has been said that by the Quảng Trị Committee that placing the Quảng Trị Monument in Westminster Memorial Park, a cemetery for the dead, was culturally wrong for the Vietnamese people. This is fake news, was to aim the council towards placing the Quảng Trị Monument in Freedom Park and subsequently Westminster Park. So many Vietnamese have presented the fakeness of these claims. The Quảng Trị Monument belongs in Westminster Memorial Park. All souls, all spirits, including Boat People Monument, the 81 Airborne Grave Marker, should be memorialized with the addition of the Quảng Trị Monument souls that paid the ultimate price.
The Parks and Recreation Commission concluded no public parks because the people spoke. The city council must listen. The Quảng committee actually voted on Westminster Park, which is around the corner from Kenny Hong, the co-chair's home. Did you know this? Before the monstrous size of the Quảng Monument was more fully known, and the citizens of Westminster spoke against placement on public lands. It is obvious the only speakers for Freedom Park and Westminster Park are the Vietnamese committee members and their spouses. Tony Bui spoke to a standing ovation at the last city council meeting, how America should be cherished and respected. This is America, America. No small special interest group should be changing the landscape of Westminster with an overwhelming war memorial in a family community park. Since coming to America as refugees, the Vietnamese people have made America better for their just being here. But the politics of Westminster City Council are eroding this image. Toss out the claims that people are communist, racist, smearing each other with the threat of recall if someone has a different opinion from you. We talked about the Quảng members needing code of ethics, which is exemplified by the outburst during the 2 prior city council meetings against those who had opinions different from theirs, and the email being sent with concluding F off from the forceful Quảng committee member that just spoke. Perhaps the city council should retake the code of ethics with these communist, racist, and recall threats. Kimberly, you worked together with your small group of Quảng committee cohorts, have lied about your intentions and have no right to change the landscape of the city of Westminster and the Vietnamese American Vietnam War Memorial in Freedom Park. You do not care about the Westminster residents and the American Vietnam veterans. Westminster citizens have stepped up with the no public parks, no Freedom Park, and the email mill and the newspapers are smoking hot. Do you want their votes? Listen to the citizens. The Quảng Monument belongs on private land along Bolsa or in Westminster Memorial Park. Thank you. The next speaker is Pat Bowie. You may begin speaking. Bây giờ là phần phát biểu của ông Phát Bùi ở trên Zoom. Ông You Phát may Bùi unmute là yourself and begin to hiện speak. nay là nghị viên của thành phố Garden Grove cũng như đồng thời là chủ tịch ủy Ông Phát Bùi, xin ông hãy bật cái nút của micro của máy của ông lên để phát biểu ạ. cái chủ tịch ban đại diện cộng đồng người Việt quốc gia Nam Cali. Okay, we'll come back to that speaker. They may have audio issues. The next speaker is Claudia. Không thấy ông Phát Bùi kết nối vô cho nên họ ra gọi You qua may người khác. unmute yourself and begin speaking. Good evening, buenas noches. My name is Claudia and I've been a resident of Westminster for almost 10 years. I'm here to speak on item 5.2 in favor of extending Measure SS in order to save the city of Westminster. Cô này là Since our một city, unfortunately, cư has dân not của been able to Westminster bring 10 in năm new rồi. ideas Cô to muốn keep nói our để ủng hộ finances cho in cái check việc without mà Measure SS, đưa we as ra residents cho cư essentially dân have to now bầu be để given the mà opportunity to save the city. tiếp tục As cái is, our thuế. PD is understaffed, and with the increase in crime in our city, this will affect all of us. As a parent, I can't imagine losing crossing guards at any of our school sites. Don't forget city staff and services that will slowly disappear until we are only known as a city who went bankrupt and spent over a year in resources over a monument that the majority of us don't want. Those of you on the council who have abstained or steered away from discussing Measure SS, you should be embarrassed to even contemplate not allowing your constituents a basic human right. Let us vote. Just remember, abstaining or not voting will be political suicide. And I know the majority of you care more about your political career
than those you see sitting right in front of you and those of us at home. As for item 5.3, Westminster is park poor, meaning that Tôi for nói the cho quý size vị of our nghe city là and coi number of như residents, là we cái don't phiếu have bỏ enough trắng á, parks for là our một community to cái enjoy. việc mà tự It sát also về chính says a trị. lot about Tôi biết those rằng quý voting vị to rất là place quan this tâm tới cái house cuộc of a đời chính trị của quý vị, monument cho nên là hãy on nhìn thấy public những người đang land, ngồi trước mặt that quý you vị đó nha. don't stop to think about those that benefit from open park spaces, families, especially those families living in high-density dwellings or multi-unit homes. They are the residents whom you will be affecting. Those are the families who don't have the I've read the staff report. Leave the parks alone. I've met many of you and have spoken before at these meetings, and you know that I volunteer cleaning up parks within our city. Have any of you ever cleaned up Tonyland Park, formerly known as Park West Park? Because I have. I can tell you that it will absolutely cost the city money to keep the park clean and presentable. Money which we do not have, and money that this council has no right spending. Do not place this gigantic monument on public land. Keep your hands off our public parks. You don't own them. Lastly, I just want to say how proud I am to see our community come together. Si se puede, pa'lante. Thank you. Gracias. Bowie, please unmute yourself and you may begin speaking. Xin ông Phát Bùi bật cái nút cái micro của máy ông lên và phát biểu ạ. Bowie, one last time, if you can please unmute yourself. Lần cuối xin mời ông Phát Bùi bật cái nút của micro của ông lên và bắt đầu phát biểu. Thank you. We are unable to hear him, and there are no additional speakers on Zoom at this time raising their hand. So that concludes oral communications. Thank you. I'd like to close the public hearing. Public comments or communication. So city, next on we have can you read a consent calendar? Như vậy là cái phần next we have our consent calendar. All matters listed under the consent cư dân calendar phát biểu đã chấm dứt rồi, giờ bắt đầu vô may thành be approved by thành a phố single bắt đầu motion bàn luận với nhau. followed by a roll call vote. There will be no separate discussion of these items unless members of the city council or staff request that specific items be removed from the consent calendar for separate action or discussion. City council. I'd like to pull item 3.9. Okay. 3.9. And I'll make a motion to pass all items, approve all items except item 3.9. Is there a second? Okay. Second. I have a motion and second by Councilmember Ho. The motion was made by Vice Mayor Manzo, seconded by Council Member Doe, to approve the consent calendar as presented. Council Member Doe, Yes. Council Member Ho, Yes. Council Member Nguyen, Yes. Vice Mayor Manzo, Yes. Mayor Ta. Yes. Thank you. Motion carries 5-0. Thank you so much. For item 3.9 that I pull, I'd like to have the staff report, please. Như vậy là phần phát biểu của cư dân đã chấm dứt. Bây giờ đây thì hội đồng thành phố sẽ bàn luận
is Có lẽ là bài bản the luận quarterly crime statistics that council has started và nghe những cái vấn requesting. đề của thành This phố. is the second time we've done it, second quarter. Đây là ông cảnh sát trưởng Overall, and I lên know báo one cáo of những cái vấn the đề đó. many public Có lẽ speakers chúng did ta mention sẽ it. tạm ngưng ở đây. That crime is up. Rồi That ngày is a mai coi fact. coi cái kết Crime quả this của cái quarter vấn đề mà is up. có đồng ý Violent để cho cư crime dân is bỏ up phiếu nearly về 30%. cái vấn đề tăng In thuế hay fact, không, most crime is up with just gia slight hạn tăng thuế hay không. property crime being Ông down just cảnh a sát báo few cáo những cái vấn đề percentages. liên quan tới an ninh trong thành Unfortunately, phố, murder is tội also phạm up. thành phố, Our vân vân. statistics Xin chào mọi người nhé. are Chúng a ta little sẽ gặp lại off sau. only because murder reports take a while to finish and detectives take a long time investigating those because of the thoroughness. So those numbers are a little Tôi sẽ askew đợi because mọi the người biết reports coi aren't như done, and là that's how they're entered thành into phố nó our học ra làm system. sao thôi. We've had approximately 7 murders since Kính chào quý khách của văn phòng Angela. Chúng tôi hân hạnh giới thiệu đến các bạn các dịch vụ của văn phòng công ty chúng tôi là DMV, sang tên xe, bảo hiểm, dịch thuật, các dịch vụ pháp lý và đầu tư. Với phương châm phục vụ uy tín, tận tâm và giá cả phải chăng, chúng tôi cam kết rằng dịch vụ của chúng tôi sẽ đem lại sự thỏa mãn cho quý khách. Cảm ơn quý khách đã sử dụng dịch vụ của văn phòng Angela. Quý vị muốn có nụ cười đẹp, ăn nhai ngon miệng, nói chuyện tự tin, xin mời đến Smile Again Dental Center, trung tâm nha khoa hiện đại với hệ thống phòng lab làm răng ngay tại chỗ, chuyên về răng sứ thẩm mỹ, răng giả tháo lắp, đặc biệt cấy răng implant toàn hàm orthodontic với kỹ thuật đắp xương bằng plasma của chính bệnh nhân, giúp rút ngắn thời gian điều trị, mang lại kết quả bền đẹp. Smile Again sử dụng các thiết bị digital và laser tối tân nhất trên thị trường, từ máy đo hàm 3 chiều, máy scan lấy dấu răng đến máy in răng sứ zirconia, giúp làm răng nhanh chóng cho quý vị ở xa với độ chính xác tuyệt đối, thuận tiện và an toàn. Smile Again Dental Center ngay góc đường Magnolia và Hazard, điện thoại 714 248 9883 714 248 9883. Trong các cuộc triển lãm quốc tế, ghế vật lý trị liệu Lutraco đã nhận được nhiều giải thưởng danh dự như Best CES Winner in Health and Fitness, Best of Show Winner, Mark of Excellence, Quality Award in Home and Furnishings và Top Medical Massage Chair tại Hollywood. Top Medical Massage Chair, and I'm expecting massage chair in the mail. Ghế Top Medical Massage Lutraco được sản xuất tại Hoa Kỳ. Mua sản phẩm Lutraco là quý vị ủng hộ người lao động Hoa Kỳ, trong đó có con em chúng ta. Teletron Tân Bừng đại khai trương địa điểm mới trên đường Bel Air trong khu chợ Tân Bình, Houston vào lúc 10 giờ sáng thứ Bảy ngày 27 tháng 8, tặng quà cho 100 khách đầu tiên mỗi ngày. Kính mời quý đồng hương tham dự 2 ngày nhạc hội hoàn toàn miễn phí được tổ chức bên trong tiệm thứ Bảy ngày 27 và Chủ nhật 28 tháng 8 từ 1 giờ trưa đến 8 giờ tối với sự góp mặt của nhiều ca nghệ sĩ nổi tiếng. Đặc biệt, nồi cơm điện hiệu Tiger làm tại Nhật chỉ 99 đồng. Teletron Houston, địa điểm mới trên đường Bel Air trong khu chợ Tân Bình, 281 495 8999.